Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên châu Phi rộng lớn. Những tia nắng đầu tiên xuyên qua màn sương mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, đánh thức sự sống sau một đêm dài. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió xào xạc qua những lùm cỏ cao tạo nên một bản giao hưởng hoang dã của buổi bình minh. Từ một hang đá nhỏ, 5 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, hít thở không khí trong lành, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 5 người đi dọc theo một con đường mòn quen thuộc, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật đã đi qua. Đây là con đường của sự sống, dẫn đến những đồng cỏ và nguồn nước, nhưng cũng là con đường của hiểm nguy, nơi những kẻ săn mồi thường rình rập. Họ đi khá xa, đôi chân trần đã quen với mặt đất khô cằn, đôi mắt không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu nào của con mồi. Bất ngờ, người đi đầu giơ tay ra hiệu. Cả nhóm lập tức cúi thấp người, ẩn mình vào một lùm cây. Trước mắt họ, một đàn lợn rừng khoảng 7-8 con đang dùng chiếc mũi khỏe mạnh của mình để bới đất, tìm giun và rễ cây. Tiếng ụt ịt, tiếng khịt mũi của chúng vang lên trong không khí. Đây chính là cơ hội mà họ đã chờ đợi. Không một lời nói, chỉ bằng những ánh mắt và cử chỉ, một kế hoạch nhanh chóng được hình thành. Họ từ từ tản ra, tạo thành một vòng vây rộng. Và rồi, người trưởng nhóm phát ra một tiếng hét lớn. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. Đàn lợn rừng giật mình, hoảng loạn bỏ chạy. 5 người Homo habilis lao lên với tốc độ kinh hoàng. Họ không chỉ chạy, họ chạy một cách có chiến thuật. 2 người chạy tạt sang hai bên, dồn đàn lợn đi theo một hướng nhất định, về phía một khu vực có địa hình trống trải hơn. 3 người còn lại đuổi sát phía sau, tạo áp lực không ngừng. Sau một lúc rượt đuổi quyết liệt, một con lợn rừng nhỏ hơn đã bắt đầu thấm mệt và bị tụt lại phía sau. Đây chính là mục tiêu. Một người đàn ông trẻ tuổi với tốc độ vượt trội đã đuổi sát đuôi con lợn. Anh ta dồn hết sức lực vào đôi chân, lao tới như một mũi tên, rồi dùng cả thân mình túm lấy hai chân sau của con lợn, dùng đà và sức nặng của cơ thể để vật ngã nó xuống đất. Con lợn kêu lên eng ếch, vùng vẫy dữ dội. Nhưng ngay lập tức, 4 người còn lại đã ập đến, dùng sức mạnh tập thể để đè chặt và trói con lợn lại bằng những sợi dây leo bền chắc mà họ luôn mang theo bên mình. Họ đã bắt sống được con mồi. Niềm vui chiến thắng hiện rõ trên khuôn mặt lấm lem bụi đất của họ. Họ cùng nhau khiêng con lợn rừng vẫn còn đang giãy giụa về. Công việc lại được chia nhau một cách nhanh chóng và hiệu quả. 3 người chịu trách nhiệm khiêng con lợn về khu trại tạm thời, rồi mang nó ra một con sông gần đó để mổ thịt. Nước sông sẽ giúp họ rửa sạch thịt và nội tạng, đảm bảo vệ sinh. 2 người còn lại nhận nhiệm vụ đi lấy củi. Họ đi vào một khu rừng thưa gần đó, tìm kiếm những cành cây khô đã rơi rụng. Trên đường đi, họ bất ngờ phát hiện một điều thú vị. Một cây sung dại cổ thụ đang trĩu quả. Những quả sung mật đã chín mọng, tím sẫm, tỏa ra một mùi thơm ngọt ngào.
Đây là một món quà bất ngờ của thiên nhiên. Họ không vội hái ngay. Nhiệm vụ chính vẫn là củi lửa. Họ nhanh chóng thu thập đủ một đống củi lớn, mang về khu trại. Sau khi đã hoàn thành công việc, họ mới quay lại cái cây, trèo lên và hái những quả sung mật ngon lành nhất, cẩn thận cho vào chiếc túi da. Khi họ mang những quả sung trở về, ba người kia cũng đã mổ thịt con lợn xong. Những tảng thịt tươi ngon đã được rửa sạch và sẵn sàng để chế biến. Ngọn lửa được nhóm lên một cách thành thạo. Những tia lửa từ hai viên đá lửa bén vào đám bùi nhùi khô, khói bốc lên, và rồi một ngọn lửa ấm áp bùng cháy, nhảy múa trong gió chiều. Họ xiên những miếng thịt lợn rừng vào những cành cây tươi và đặt lên trên lớp than hồng rực. Mỡ lợn bắt đầu nhỏ xuống, tạo ra tiếng xèo xèo vui tai và một mùi thơm quyến rũ lan tỏa khắp không gian. Trong lúc chờ thịt chín, họ lấy những quả sung mật ra ăn. Vị ngọt lịm của sung tan trong miệng, một món tráng miệng tuyệt vời trước bữa ăn chính. Khi những miếng thịt đã chín vàng, tỏa mùi thơm nức mũi, bữa tiệc thực sự bắt đầu. 5 người ngồi quây quần bên đống lửa. Họ xé từng miếng thịt nóng hổi, ăn một cách ngon lành. Vị béo ngậy của thịt lợn rừng hòa quyện với mùi khói của củi, tạo nên một hương vị tuyệt vời của sự sống, của chiến thắng. Họ ăn uống vui vẻ, dùng những cử chỉ và âm thanh đơn giản để kể lại cho nhau nghe về cuộc đi săn. Họ diễn tả lại cảnh rượt đuổi, cảnh người bạn của mình dũng cảm vật ngã con lợn, và cả niềm vui khi tìm thấy cây sung mật. Đây không chỉ là một bữa ăn, đây là khoảnh khắc họ củng cố mối liên kết xã hội, chia sẻ kinh nghiệm và ăn mừng thành quả của sự đoàn kết. Màn đêm dần buông xuống. Bầu trời đầy sao của châu Phi trải dài trên đầu họ. Sau một ngày dài vất vả và một bữa ăn no nê, cơn buồn ngủ kéo đến. Họ không trở về hang đá. Đêm nay, họ ngủ luôn tại chỗ, ngay bên cạnh đống lửa ấm áp. Ngọn lửa không chỉ mang lại hơi ấm, nó còn là người bảo vệ, xua đuổi những kẻ săn mồi trong bóng tối. 5 người Homo habilis chìm vào giấc ngủ, những giấc mơ có lẽ là về những cuộc đi săn tiếp theo. Họ đã sống sót thêm một ngày nữa, bằng sức mạnh, trí tuệ và trên hết là tinh thần đồng đội. Và chính trong những ngày sinh tồn tưởng chừng như đơn giản ấy, những nền tảng đầu tiên của xã hội loài người đã được hình thành, một di sản vĩ đại đã được truyền lại cho chính chúng ta. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại. Điều gì sẽ xảy ra khi sức mạnh không đủ để sinh tồn? Hãy theo chân một nhóm Homo habilis trong một ngày mà họ phải từ bỏ cuộc chiến cơ bắp để chuyển sang cuộc đấu trí. Chứng kiến khoảnh khắc họ tạo ra một trong những công cụ săn bắn thông minh đầu tiên và chứng minh rằng bộ não mới chính là vũ khí vĩ đại nhất trong cuộc đấu tranh sinh tồn. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy. Ánh sáng bừng lên, không phải trên một vùng thảo nguyên khô cằn vàng úa, mà là trên một tấm thảm xanh mướt trải dài đến tận chân trời. Những giọt sương đêm còn đọng trên ngọn cỏ, lấp lánh như kim cương dưới những tia nắng đầu tiên. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió nhẹ nhàng lướt qua tạo nên một bản giao hưởng trong lành của buổi bình minh. Từ một hang đá nhỏ, 5 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, hít thở không khí trong lành, cảm nhận sự sống căng tràn của vùng đất trù phú này. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. Họ đi được một đoạn không xa,
Người trưởng nhóm bất ngờ dừng lại. Anh ta quan sát xung quanh, cây cối xanh tốt, dấu vết của nhiều loài động vật và một con suối chảy róc rách ở gần đó. Nơi này quá lý tưởng. Thay vì cứ lang thang mỗi ngày, tại sao không dựng một căn cứ ngay tại đây? Một quyết định thể hiện tư duy chiến lược và tầm nhìn xa đã được đưa ra. Họ sẽ làm một túp lều dưới một gốc cây cổ thụ lớn, biến nơi này thành trung tâm cho các cuộc đi săn. Công việc lập tức được phân chia. Hai người dùng sức mạnh bẻ những cành cây lớn, chắc chắn để làm khung. Hai người khác đi tìm những tàu lá cỏ rộng bản và những sợi cỏ khô dài, bền dai để lợp mái và đan vách. Người còn lại dọn dẹp khu vực dưới gốc cây, tạo một nền đất bằng phẳng. Tiếng bẻ cành cây, tiếng xào xạc của lá và những tiếng trao đổi bằng cử chỉ và âm thanh đơn giản tạo nên một không khí lao động đầy khẩn trương và hiệu quả. Sau một lúc, một túp lều đơn sơ nhưng chắc chắn đã được dựng lên. Nó không chỉ là một nơi trú mưa, trú nắng. Nó là một ngôi nhà, một biểu tượng của sự hợp tác, của khả năng cải tạo môi trường, một tuyên bố về sự hiện diện của họ trên vùng đất này. Hài lòng với công trình của mình, họ lại tiếp tục nhiệm vụ chính, tìm thức ăn. Họ quyết định đi ra con suối gần đó để kiếm cua, cá và bất cứ thứ gì có thể ăn được dưới nước. Họ lội xuống dòng nước mát, dùng tay lật từng hòn đá, mò mẫm trong các hốc cây ven bờ. Bất ngờ, một người reo lên khe khẽ. Anh ta đã bắt được một thứ gì đó. Đó là một con rùa con, chiếc mai nhỏ xinh và đôi mắt ngơ ngác. Cả nhóm xúm lại xem. Đây là một món ăn dễ dàng. Họ đang tính xem nên làm thịt nó ngay tại chỗ hay mang về. Thì bất ngờ, một tiếng nước ào, ào vang lên dữ dội. Từ dưới lòng suối, một cái đầu khổng lồ từ từ nhô lên. Theo sau là một thân hình to lớn như một tảng đá di động. Đó là một con rùa cổ đại, mẹ của chú rùa con, với đôi mắt đỏ ngầu vì giận dữ. Không một lời cảnh báo, con rùa khổng lồ lao vào tấn công 5 người. Nó dùng cái miệng cứng như đá của mình để đớp và dùng sức nặng của cơ thể để húc ngã họ. 5 người vội vàng lùi lại, dùng những ngọn giáo gỗ và đá để chống trả. Cuộc chiến diễn ra kịch liệt ngay dưới dòng suối. Họ đấm vào phần cổ và chân của con rùa, nhưng lớp da dày và chiếc mai cứng gần như miễn nhiễm với những đòn đánh của họ. Sau một lúc chiến đấu, họ nhận ra mình đang thua thế. Sức mạnh của con rùa mẹ được thúc đẩy bởi bản năng bảo vệ con là không thể cản phá. Nhưng sự phối hợp của 5 người cũng khiến con rùa bị thương và mệt mỏi. Cuối cùng, có lẽ nhận ra không thể dễ dàng chiến thắng, con rùa khổng lồ từ từ lùi lại, lặn sâu xuống dòng nước và bỏ đi, mang theo cả sự giận dữ của một người mẹ. 5 người lên bờ, thở hổn hển, ướt sũng. Họ nhìn nhau, rồi nhìn con rùa con vẫn còn trong tay một người. Có lẽ cuộc đối đầu vừa rồi đã khiến họ suy nghĩ lại. Người đàn ông nhẹ nhàng đặt con rùa con xuống nước để nó bơi đi tìm mẹ. Họ quyết định sẽ tìm một nguồn thức ăn khác, một nguồn thức ăn không khiến họ phải đối mặt với cơn thịnh nộ của tình mẫu tử. Họ nghỉ ngơi một lát, rồi quyết định vào sâu hơn trong thảo nguyên để kiếm thức ăn. 5 người đi được một đoạn, thì thấy một con gà rừng đang dùng chân bới đất tìm mồi. Họ cẩn thận tiến lại gần, nhưng con gà rất cảnh giác. Nó thấy bóng người liền đập cánh và bay vút đi, để lại sự tiếc nuối cho những kẻ đi săn. Họ đứng nhìn theo con gà, và rồi một ý nghĩ lóe lên trong đầu người trưởng nhóm. Anh ta nhìn con gà bay đi, rồi nhìn xuống đất, nơi nó vừa bới tìm những con giun. Anh ta không thể bay, nhưng anh ta có thể suy nghĩ. Một kế hoạch săn bắt hoàn toàn mới, dựa trên trí thông minh thay vì sức mạnh đã nảy ra. Họ quyết định làm một cái bẫy. Họ chọn một vị trí gần nơi con gà thường kiếm ăn và bắt đầu công việc. Hai người dùng tay và những cây gậy nhọn để đào một cái hố không quá lớn, nhưng đủ sâu để con gà không thể bay ra. Hai người khác đi bắt những con giun đất béo múp, thứ mồi mà con gà không thể cưỡng lại, và rải chúng xung quanh miệng hố. Cuối cùng, họ dùng những cành cây nhỏ và nhiều lá cây để ngụy trang miệng hố một cách khéo léo, khiến nó trông như một phần tự nhiên của mặt đất. Công việc hoàn tất. 5 người lùi lại, ẩn mình trong một bụi cây gần đó và kiên nhẫn chờ đợi. Thời gian trôi qua chậm chạp, và rồi con gà rừng quay trở lại. Nó đi vòng quanh một cách cảnh giác, nhưng mùi giun đất thơm ngon đã thu hút nó.
Nó từ từ tiến lại gần, bắt đầu mổ những con giun ở xa. Thấy không có gì nguy hiểm, nó mạnh dạn tiến đến gần miệng hố. Và rồi nó bước lên lớp lá ngụy trang. Bất ngờ, mặt đất dưới chân nó sụp xuống. Con gà rơi tọt xuống hố, tiếng đập cánh hoảng loạn vang lên. 5 người thấy vậy liền reo hò trong im lặng và chạy thật nhanh ra. Họ bao vây cái hố và nhanh chóng bắt lấy con gà. Vậy là bữa tối đã có. Một chiến thắng không tốn một giọt mồ hôi rượt đuổi, không có một cuộc chiến đẫm máu, chỉ có trí tuệ và sự kiên nhẫn. Họ vui vẻ mang chiến lợi phẩm trở về túp lều mới của mình. Công việc lại được chia nhau. 2 người đi kiếm thêm củi để có một đống lửa lớn. 3 người còn lại làm thịt con gà, nhổ lông và chuẩn bị cho bữa tiệc. Ngọn lửa bùng lên rực rỡ, xua tan bóng tối đang dần buông xuống. Họ không nướng con gà trên xiên que, mà dùng một phương pháp khác, cổ xưa hơn. Họ vùi con gà vào trong lớp than hồng nóng rực, để nhiệt lượng từ than làm chín đều cả trong lẫn ngoài. Khi mùi thơm của gà nướng bắt đầu lan tỏa, họ biết bữa ăn đã sẵn sàng. Họ cẩn thận gạt lớp than ra và lấy con gà nướng vàng ươm, nóng hổi. 5 người ngồi quây quần bên đống lửa, xé từng miếng thịt gà thơm ngon. Họ ăn uống vui vẻ, tận hưởng thành quả của một ngày lao động đầy sáng tạo. Đêm đó, họ ngủ ngon trong túp lều mới, bụng no và lòng đầy tự hào. Họ không chỉ tìm thấy thức ăn, họ đã phát minh ra một phương pháp săn bắn mới. Đó là một bước tiến vĩ đại, một minh chứng cho thấy trí thông minh chính là vũ khí mạnh mẽ nhất, là thứ đã giúp tổ tiên chúng ta không chỉ tồn tại, mà còn vươn lên và làm chủ thế giới này. Hàng triệu năm trước, khi mặt đất nứt toác vì khô hạn, kẻ thù nguy hiểm nhất của loài người không chỉ là thú săn mồi, mà là một giọt nước. Dòng sông từng nuôi sống bộ lạc giờ chỉ còn là vệt bùn chết. Hồ nước trơ đáy, cổ họng bỏng rát, môi nứt toác. Mỗi hơi thở đều nghe như tiếng cát cọ vào phổi. Nhưng ác mộng thật sự vẫn chưa bắt đầu. Bởi vì ở bất cứ nơi nào còn sót lại nước, đã có những con heo rừng khổng lồ với cặp nanh dài như lưỡi hái chiếm giữ từ trước. Chúng điên cuồng, hung tợn và sẵn sàng húc nát bất kỳ kẻ nào dám bén mảng đến gần vũng nước cuối cùng. Bị dồn vào chân tường giữa cơn khát giết người và lũ quái thú nanh dài, tổ tiên chúng ta buộc phải chọn: hoặc chết từ từ vì thiếu nước, hoặc liều mạng lao vào một trận chiến sống còn. Họ bắt đầu dùng đá, lửa, địa hình và cả những cái bẫy tuyệt vọng để đối mặt với loài thú mà ngay cả thú săn mồi cũng phải dè chừng. Trong video này, bạn sẽ chứng kiến hành trình đó, cuộc săn tìm nước trong tuyệt vọng, cú chạm trán ác mộng với heo rừng nanh dài, và khoảnh khắc con người nhỏ bé dùng trí tuệ để giành lại quyền được uống một ngụm nước. Nếu bạn đủ can đảm để nhìn thẳng vào sự thật tàn khốc của sinh tồn thời tiền sử, hãy cùng mình bắt đầu video.
Hãy thử tưởng tượng, bạn bước vào một hang động cổ xưa, ánh sáng lửa chập chờn và bỗng nhận ra mình không phải là sinh vật mạnh nhất ở đây. Trong thời tiền sử, người nguyên thủy phải sinh tồn trong một thế giới nơi những sinh vật khổng lồ mới là kẻ thống trị thực sự, mà đứng đầu trong số đó chính là gấu hang khổng lồ, một quái vật thật sự của kỷ băng hà. Video này đưa bạn vào một hành trình nơi con người nhỏ bé đối mặt với những thử thách không tưởng, lần theo dấu chân khổng lồ in sâu trên đất lạnh, bị bao vây bởi hơi thở nặng nề của một sinh vật mà chỉ cần một cú vươn vai đã làm rung chuyển cả bóng tối. Phải dùng ánh sáng, lửa, chiến thuật, tinh thần đồng đội và trí thông minh để vượt qua hiểm nguy trong không gian chật hẹp của hang sâu, và chứng kiến khoảnh khắc người tiền sử phải lựa chọn đứng lại đối mặt hay để nỗi sợ nuốt chửng tất cả. Nếu bạn muốn xem cách tổ tiên chúng ta đối đầu với một trong những sinh vật đáng gờm nhất từng bước đi trên trái đất, hãy tiếp tục xem video. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và để lại bình luận để mình có thêm động lực làm tiếp những tập tiếp theo nhé.
Hàng triệu năm trước, mặt đất không chỉ đầy thú săn mồi, mà còn giăng bẫy bằng những cái miệng biết nuốt chửng mọi thứ. Cây ăn thịt. Tổ tiên chúng ta không chỉ sợ nanh vuốt và móng vuốt, mà còn sợ cả những bụi cây tưởng như vô hại. Chỉ cần đặt nhầm chân, một cái rễ quấn chặt cổ chân, những chiếc gai tẩm độc, hoặc một hố bùn biết siết chặt, cũng đủ kéo họ biến mất dưới tán lá. Giữa thế giới nơi ngay cả cỏ cây cũng có thể giết người, con người vẫn phải lao ra ngoài để săn thú khổng lồ, nguồn thịt duy nhất nuôi sống cả bộ lạc. Họ buộc phải học cách đọc dấu vết trên mặt đất, phân biệt đâu là đường đi an toàn, đâu là bàn tay của cây ăn thịt, tận dụng chính địa hình và những khu vực nguy hiểm để bày ra những chiến thuật săn mồi điên rồ nhưng thiên tài. Trong video này bạn sẽ chứng kiến cuộc chạm trán rợn tóc gáy với những cái bẫy sống mọc lên từ lòng đất, và cách người tiền sử dùng trí tuệ để vừa né cây ăn thịt, vừa săn được thú lớn giữa vùng đất chết. Nếu bạn muốn xem loài người đã sống sót thế nào trong một thế giới mà ngay cả cây cối cũng muốn ăn thịt họ, hãy cùng mình bắt đầu video. Và nhớ đăng ký kênh, nhấn like và để lại bình luận để mình có động lực làm tiếp các phần sau nhé.
Trên bầu trời châu Phi thời tiền sử, có những sinh vật huyền thoại mà chúng ta chỉ biết qua những câu chuyện. Nhưng dưới mặt đất, cuộc đấu tranh sinh tồn vẫn diễn ra từng ngày. Điều gì sẽ xảy ra khi một tổ tiên của loài người, một kẻ săn mồi đơn độc, phải đối mặt với một lựa chọn chạy trốn
hay chiến đấu để bảo vệ một vẻ đẹp mà anh ta chưa từng biết đến. Hãy cùng chứng kiến một cuộc gặp gỡ định mệnh, một trận chiến không cân sức và sự ra đời của một tình bạn có thể thay đổi mọi thứ. Một liên minh giữa mặt đất và bầu trời. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên cằn cỗi của châu Phi. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, biến những hòn đá thành chảo lửa và khiến không khí bắt đầu rung lên vì nóng. Nhưng trên bầu trời cao, một cảnh tượng thần tiên đang diễn ra. Một đàn ngựa bay cổ đại với bộ lông trắng muốt và đôi cánh hùng vĩ đang ngao du trên bầu trời thảo nguyên. Chúng bay lượn một cách duyên dáng, đôi cánh đập nhẹ nhàng trong không khí để đi tìm những đám cỏ non hiếm hoi mọc sau những cơn mưa đêm. Bất ngờ, một chú ngựa cổ đại tách khỏi đàn. Có lẽ nó đã khát. Nó hạ cánh xuống vùng đất khô cằn, đôi cánh khép lại một cách gọn gàng. Nó cẩn trọng tiến đến một con suối gần đó, một dải nước mỏng manh uốn lượn qua vùng đất chết để uống nước. Ở một chỗ khá xa, một bóng người đơn độc cũng đang di chuyển. Đó là một người Homo habilis, một tổ tiên xa xưa của loài người chúng ta. Anh ta cũng đang trên đường đi tìm kiếm thức ăn của mình, một cuộc đấu tranh không hồi kết. Anh ta đi dọc theo con đường mòn quen thuộc để đến con suối gần đó, vừa để uống nước giải tỏa cơn khát cháy cổ và cũng như để kiếm những con cá làm bữa ăn. Đến bên bờ suối, anh ta đặt chiếc giỏ đan bằng cỏ khô xuống. Anh ta cầm trên tay ngọn giáo tự chế, một vũ khí thô sơ nhưng hiệu quả, được làm từ một cành cây cứng và một viên đá lửa được đẽo nhọn ở đầu. Anh ta kiên nhẫn đứng bên bờ nước, đôi mắt tập trung cao độ, chờ đợi một con cá lơ đánh bơi qua. Vút, ngọn giáo được phóng xuống nước một cách nhanh gọn. Anh ta kéo lên một con cá bạc đang giãy giụa. Cứ như thế, anh ta bắt được rất nhiều cá, đủ cho một bữa ăn no nê. Anh ta ngồi xuống một tảng đá, đang định nghỉ mệt và tận hưởng thành quả của mình, thì một tiếng nước rào rào dữ dội vang lên, phá tan sự yên tĩnh. Đó là cuộc chiến sinh tử giữa ngựa bay cổ đại và một con cá sấu khổng lồ. Khi con ngựa bay đang cúi đầu uống nước, nó đã không nhận ra kẻ săn mồi đang ẩn mình. Bất ngờ, một con cá sấu khổng lồ ngoi lên từ dưới làn nước đục, hàm răng lởm chởm của nó lao vào tấn công. Con ngựa bay chỉ kịp hí lên một tiếng kinh hoàng trước khi bộ hàm của con cá sấu kẹp chặt vào một bên cánh của nó. Cuộc chiến diễn ra khốc liệt. Con ngựa cố gắng đập cánh để bay lên nhưng vô vọng, trong khi con cá sấu ra sức kéo nó xuống nước. Người Homo habilis chứng kiến tất cả. Trong một khoảnh khắc, bản năng mách bảo anh ta hãy chạy trốn. Nhưng rồi anh ta nhìn con ngựa bay, một sinh vật của bầu trời, đẹp đẽ và thuần khiết. Anh ta biết ngựa bay là một loài động vật mang lại điềm lành và hiền hòa với mọi sinh vật. Một cảm xúc mới lạ, một sự đồng cảm trỗi dậy trong anh. Anh ta không thể đứng nhìn vẻ đẹp đó bị hủy diệt. Anh ta vội vàng nhóm một ngọn đuốc từ những mẩu than hồng mà anh luôn mang theo. Tay cầm giáo, tay cầm đuốc, anh ta lao vào cuộc chiến, gầm lên một tiếng để thu hút sự chú ý của con cá sấu. Cuộc chiến giờ đây là giữa người và cá sấu. Con cá sấu bị làm phiền, quay sang tấn công kẻ phá đám. Nhưng người Homo habilis dù nhỏ bé lại vô cùng lanh lợi. Anh ta vừa né những cú đấm chết người, vừa dùng ngọn giáo sắc nhọn đâm liên tiếp vào phần da mềm dưới bụng và mắt của con cá sấu. Ngọn đuốc cháy rực trên tay anh ta là một vũ khí đáng sợ hơn. Anh ta chọc ngọn đuốc vào người con cá sấu. Tiếng da thịt cháy xèo xèo và mùi khét lẹt khiến con quái vật đau đớn và hoảng loạn. Sau một lúc chiến đấu, con cá sấu đã bị thương nặng. Nó bị ngọn đuốc làm trọng thương, đôi mắt gần như bị đốt cháy. Nó gầm lên một tiếng cuối cùng đầy tức giận và đau đớn, rồi liền lặn sâu xuống nước và bỏ đi, để lại một vệt máu loang dài. Người Homo habilis đứng thở hổn hển, người đầy bùn và những vết chảy xước. Anh ta quay lại nhìn con ngựa bay.
Nó đang nằm trên bờ, một bên cánh bị thương nặng, máu chảy không ngừng. Anh ta từ từ tiến lại gần. Con ngựa không hề tỏ ra sợ hãi, đôi mắt to tròn của nó nhìn anh đầy biết ơn. Người Homo habilis dìu con ngựa bay về một gốc cây to gần đó để nó nghỉ mệt. Rồi anh ta đi vào những bụi cây, tìm kiếm những loại lá cây mà tổ tiên anh đã truyền lại là có thể cầm máu và trị thương. Anh ta nhai nát những chiếc lá trong miệng, rồi cẩn thận đắp lên vết thương của con ngựa. Ngày qua ngày, anh ta ở lại chăm sóc cho người bạn mới của mình. Anh ta chia sẻ những con cá mà mình bắt được, trong khi con ngựa gặm những đám cỏ non gần đó. Một tình bạn không lời đã nảy nở giữa hai sinh vật khác biệt. Sau một thời gian, dưới sự chăm sóc tận tình, vết thương trên cánh của con ngựa đã hoàn toàn hồi phục. Nó đứng dậy, đập nhẹ đôi cánh thử sức mạnh của mình. Rồi nó quay lại nhìn người Homo habilis. Nó từ từ cúi người xuống, một hành động mời gọi. Người Homo habilis hiểu ý. Anh ta, một sinh vật của mặt đất, lần đầu tiên trèo lên lưng một sinh vật của bầu trời. Con ngựa bay từ từ đứng dậy, rồi với một cú đập cánh mạnh mẽ, nó bay vút lên không trung. Người Homo habilis hét lên một tiếng vừa sợ hãi vừa phấn khích. Thảo nguyên cằn cỗi trải dài bên dưới, nhỏ bé và xa lạ. Anh ta đang bay. Con ngựa bay lượn vài vòng trên bầu trời, tiếng hí của nó vang lên đầy vui vẻ. Đó là niềm vui của hai người bạn, một người đã cứu mạng và một người đã ban tặng cả bầu trời. Họ cùng nhau bay lượn thong dong, hướng về phía mặt trời lặn, bắt đầu một cuộc phiêu lưu mới. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên cằn cỗi của châu Phi. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, biến những hòn đá thành chảo lửa và khiến không khí bắt đầu rung lên vì nóng. Giữa khung cảnh khắc nghiệt đó, 5 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, một cuộc đấu tranh không hồi kết để sinh tồn. Họ là một gia đình, một bộ tộc nhỏ bé, gắn kết với nhau bằng huyết thống và bằng chính cuộc đấu tranh sinh tồn hàng ngày. Họ đi dọc theo một con đường mòn mờ nhạt, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật thường đi qua. Đây là con đường của sự sống, nhưng cũng là con đường của hiểm nguy. Đôi mắt họ không ngừng quét khắp nơi, cảnh giác với mọi tiếng động, mọi bóng râm đáng ngờ. Sau một chặng đường dài dưới cái nắng như thiêu đốt, họ nghe thấy tiếng nước chảy róc rách. Một con suối hiện ra trước mắt họ như một dải lụa bạc giữa vùng đất chết. Niềm vui hiện rõ trên khuôn mặt lấm lem bụi đất. 5 người chạy ùa đến con suối. Họ vụt mặt xuống dòng nước mát lạnh để uống, rồi rửa tay chân, gột sạch lớp bụi đường. Trong một khoảnh khắc hiếm hoi, họ quên đi cơn đói và sự khắc nghiệt của cuộc sống. Họ bắt đầu nghịch nước, té nước vào nhau, và những tiếng cười giòn tan, hồn nhiên vang lên giữa thảo nguyên hoang vắng. Họ đang vui đùa thì bất ngờ, mặt nước đột ngột sủi bọt. Từ dưới lòng suối, một bóng đen khổng lồ từ từ trồi lên. Đó là một con cua cổ đại khổng lồ với lớp vỏ cứng như đá,
đôi càng to như những tảng đá nhỏ và hàng loạt cặp chân sắc nhọn. Đôi mắt vô hồn của nó nhìn chăm chăm vào những sinh vật đang gây náo động trong lãnh địa của nó. Không một lời cảnh báo, nó lao tới tấn công. Tiếng cười vụt tắt, thay vào đó là những tiếng hét kinh hoàng. Nhưng họ không phải là những kẻ yếu đuối. Bản năng sinh tồn trỗi dậy, 5 người lập tức bơi đến, lao vào tấn công con cua. Cuộc chiến dưới nước diễn ra không cân sức. Dưới nước, họ mất đi lợi thế lớn nhất của mình là sự nhanh nhẹn trên cạn. Họ trở nên chậm chạp và vụng về, trong khi con cua lại như một cỗ máy chiến tranh thực thụ trong môi trường của nó. Đôi càng của nó liên tục kẹp và tấn công, khiến họ không thể tiếp cận. Bị ép vào thế yếu, người trưởng nhóm ra hiệu, và họ từ từ lùi dần lên bờ rồi quay đầu bỏ chạy. Dù vậy, con cua cũng không buông tha. Có lẽ nó xem họ là những kẻ xâm phạm, cần phải bị trừng phạt. Nó liền lao lên bờ. 6 cặp chân của nó di chuyển nhanh đến không ngờ trên mặt đất và đuổi theo 5 người. Tiếng chân của nó trên nền đất khô tạo ra những âm thanh lạo xạo ghê rợn. Sau một lúc chạy bán sống bán chết, khi đã vào khá sâu trong thảo nguyên, người trưởng nhóm nhận ra họ không thể cứ chạy mãi. Anh ta ra hiệu dừng lại. Cả 5 người quay lại, đối mặt với con quái vật. Cuộc chiến trên cạn bắt đầu. Lần này, họ đã lấy lại được sự nhanh nhẹn của mình. Họ tản ra, vờn quanh con cua. Một người làm mồi nhử, thu hút sự chú ý của đôi càng chết chóc, trong khi những người khác dùng những tảng đá lớn gần đó ném và đập vào lớp vỏ của nó. Sau một lúc chiến đấu kiên cường, sự phối hợp và trí thông minh của họ đã phát huy tác dụng. Một tảng đá lớn do người khỏe nhất ném chúng vào phần nối giữa mắt và thân con cua, khiến nó choáng váng. Chớp lấy thời cơ, cả nhóm lao vào, dùng những tảng đá khác lật ngửa con cua lên, để lộ phần bụng mềm yếu. Con cua giãy giụa trong tuyệt vọng, nhưng nó đã thua cuộc. Một lúc sau, nó tắc thở. 5 người đứng thở hổn hển, người đầy mồ hôi và những vết chảy xước, nhưng trong mắt họ ánh lên niềm vui chiến thắng. Họ nhìn con cua khổng lồ, một chiến lợi phẩm quý giá. 5 người quyết định làm thịt con cua khổng lồ này ngay tại chỗ. Họ cùng nhau đi vào những lùm cây xa xa để lấy những cành củi to về nướng. Trong lúc 5 người đi lấy củi, mùi máu và thịt tươi của con cua đã theo gió lan đi rất xa. Một đàn linh cẩu, những kẻ ăn xác thối cơ hội của thảo nguyên, đã đánh hơi thấy. Chúng từ từ tiến đến, đôi mắt tham lam nhìn chằm chằm vào chiến lợi phẩm mà 5 người đã phải đánh đổi bằng cả tính mạng để có được. Thật không may cho đàn linh cẩu, khi chúng vừa định lao vào sâu xé thì 5 người đã đi lấy củi về. Từ xa, họ đã nhìn thấy những vị khách không mời. Cơn giận dữ bùng lên. Họ vứt những bó củi xuống và gầm lên, lao vào tấn công để đuổi đàn linh cẩu đi, bảo vệ thành quả của mình. Đàn linh cẩu, dù đông, nhưng khi đối mặt với 5 người Homo habilis đang giận dữ và có tổ chức, chúng biết mình không có cơ hội. Sau một lúc gầm gừ và đối đầu, đàn linh cẩu biết mình không phải là đối thủ của 5 người. Chúng liền cụp đuôi bỏ chạy, biến mất vào thảo nguyên. 5 người ngồi nghỉ một lúc, lấy lại sức. Rồi người trưởng nhóm bắt đầu nhóm lửa. Một ngọn lửa bùng lên, biểu tượng của sự ấm áp, an toàn và văn minh giữa nơi hoang dã. Họ cùng nhau đặt cả con cua khổng lồ lên ngọn lửa. Mùi thịt cua nướng thơm lừng bắt đầu lan tỏa, một mùi hương của chiến thắng và sự no đủ. Khi lớp vỏ cua chuyển sang màu đỏ rực và mùi thơm đã nồng nàn, họ biết bữa tiệc đã sẵn sàng. Thịt đã chín. Họ ngồi quây quần bên đống lửa, cùng nhau bẻ những chiếc càng to, xé những miếng thịt cua trắng nõn, nóng hổi và ăn uống một cách vui vẻ. Tiếng cười nói lại vang lên, nhưng lần này là tiếng cười của sự no đủ, của sự đoàn kết và của niềm vui sau khi đã chiến thắng được mọi hiểm nguy.
tượng một thế giới nơi người tiền sử không chỉ phải sinh tồn giữa thú hoang mà còn sống chung với những sinh vật kỳ lạ chưa từng có trong lịch sử. Một người đàn ông cô độc giữa thời tiền sử, nhưng xung quanh anh lại là cả một thế giới đầy bất ngờ. Những sinh vật có cánh khổng lồ, rồng, chim kinh hoàng, đại bàng khổng lồ và vô số loài thú mạnh mẽ khác. Trong video này, bạn sẽ chứng kiến hành trình phiêu lưu không tưởng của anh ta, cứu giúp một sinh vật có cánh bị thương và tạo nên tình bạn đặc biệt. Đối mặt với loài thú săn mồi bằng trí thông minh và sự can đảm, tránh né nguy hiểm chứ không hề tấn công bạo lực, khám phá thức ăn trong thiên nhiên, học cách sử dụng lửa, tìm trứng, thu thập quả và côn trùng để sinh tồn, chứng kiến rồng con nở ra ngay trước mắt và mối quan hệ thân thiết giữa người tiền sử và gia đình rồng, nhìn thấy bộ lạc thuần hóa chim khổng lồ, tạo ra đội kỵ binh đầu tiên trong lịch sử, và cuối cùng là tình bạn cảm động giữa con người và đại bàng, nơi thiên nhiên và con người hòa làm một. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện sinh tồn, phiêu lưu và những sinh vật huyền bí, hãy xem hết video này. Đừng quên đăng ký kênh, nhấn like và để lại bình luận để mình có thêm động lực làm tiếp những tập tiếp theo nhé.
Có một ngày trong lịch sử loài người, trời không còn là bầu trời nữa, mà trở thành cánh cửa mở thẳng xuống địa ngục. Mưa không rơi bình thường, nó trút xuống như có ai cố tình xóa sạch mọi dấu vết sống trên mặt đất. Sông tràn bờ, núi bị bào mòn, cả thảo nguyên biến thành một đại dương đục ngầu, nơi con người, vốn đã yếu ớt bị quăng quật như cành củi mục. Tổ tiên chúng ta không chiến đấu với thú dữ, mà chiến đấu với nước. Bám chặt vào thân cây trôi, leo lên những mỏm đá cuối cùng chưa bị nhấn chìm, chia nhau từng miếng thức ăn ướt sũng, cố giữ lửa sống sót giữa mưa gió điên cuồng. Họ phải học cách đọc hướng nước chảy, đi theo đàn chim, tận dụng mọi thứ nổi được để biến thành bè tạm, chỉ để sống thêm một đêm nữa. Trong video này, bạn sẽ cùng chứng kiến loài người đã vượt qua đại hồng thủy của riêng mình như thế nào, khi cả thế giới dường như quyết định xóa sổ họ. Nếu bạn muốn biết vì sao chúng ta vẫn còn tồn tại đến hôm nay, dù đã từng suýt bị nước nuốt chửng hoàn toàn, hãy xem tiếp video này, nhớ đăng ký kênh, nhấn like và để lại bình luận để mình có động lực làm tiếp những phần tiếp theo nhé.
Trên thảo nguyên được thống trị bởi tiếng gầm của sư tử, tổ tiên loài người chỉ là những kẻ yếu thế đi tìm sự sống. Khi một cuộc chạm trán không thể tránh khỏi xảy ra với Chúa Sơn Lâm, liệu họ có thể sống sót khi sức mạnh không phải là câu trả lời? Đây là một bài học sinh tồn được viết bằng nỗi sợ hãi và sự tuyệt vọng. Hãy cùng chúng tôi theo dõi cuộc hành trình sinh tồn của tổ tiên loài người. Và đừng quên để lại bình luận và một đăng ký để theo dõi những thước phim hay tiếp theo. Một tiếng gầm vang dội, uy lực và đầy quyền uy, xé tan sự tĩnh lặng của bình minh, báo hiệu một ngày mới lại lên trên thảo nguyên châu Phi. Đó là tiếng gầm của Chúa Sơn Lâm, vị vua không ngai của vùng đất này. Dưới những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, 4 người Homo habilis đang nằm trên một tảng đá to, nơi họ đã co cụm lại để chống chọi với cái lạnh của đêm, từ từ thức giấc. Họ vươn vai, duỗi những cơ bắp mệt mỏi, đau nhức. Cơn đói cồn cào trong bụng là thứ đầu tiên họ cảm nhận được, một cảm giác quen thuộc đến đáng sợ. Không cần lời nói, họ nhìn nhau, ánh mắt đã thể hiện tất cả. Một ngày sinh tồn nữa lại bắt đầu, và họ phải đi tìm thức ăn. Ở đằng xa, trong hang đá của mình, Chúa Sơn Lâm sau tiếng gầm khẳng định lãnh thổ cũng bắt đầu cuộc hành trình đi săn mồi của mình. Đôi mắt màu hổ phách của nó quét qua thảo nguyên, tìm kiếm một con mồi không may mắn. 4 người Homo habilis đi dọc theo con đường mòn quen thuộc, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật khác. Họ di chuyển một cách cẩn trọng, đôi mắt liên tục đảo từ bên này sang bên kia, tìm kiếm bất kỳ chuyển động nào, bất kỳ dấu hiệu nào của một bữa ăn, dù chỉ là một con thằn lằn hay một tổ mối. Họ đi được một đoạn khá xa, mặt trời đã lên cao, cái nóng bắt đầu trở nên oi bức. Bất ngờ, người đi đầu trong nhóm dừng lại, giơ tay ra hiệu. Tim họ như ngừng đập. Ở đó, đứng hiên ngang trên một tảng đá to, là Chúa Sơn Lâm. Nó đang ở trên cao, dùng vị trí thuận lợi của mình để tìm kiếm con mồi. Bất ngờ, nó quay đầu lại. Đôi mắt tinh anh của nó đã phát hiện ra họ. Nó nhìn thẳng vào 4 người Homo habilis đang tiến về phía nó. Trong mắt nó, họ không phải là đối thủ, họ chỉ là con mồi. Nó gầm lên một tiếng và lao tới. 4 người sững người trong một khoảnh khắc kinh hoàng. Nhưng trong khoảnh khắc nó lao đến, bản năng sinh tồn đã bừng tỉnh. Họ biết rằng lúc này chạy trốn là vô ích, họ phải chiến đấu. Bởi vì họ biết không chiến đấu là từ bỏ, mà từ bỏ đồng nghĩa với cái chết. Cuộc chiến bắt đầu. 4 người gầm lên, không phải vì sức mạnh, mà để lấy lòng dũng cảm và lao vào đối mặt với sư tử. Họ dùng những nắm đấm, những cú đá, tất cả những gì họ có để tấn công con thú. Nhưng đó là một cuộc chiến hoàn toàn không cân sức. Nắm đấm của họ nện vào cơ bắp săn chắc của sư tử như gãi ngứa, trong khi một cú tát của nó có thể khiến họ văng ra xa. Sau một lúc chiến đấu trong vô vọng, họ biết mình không phải là đối thủ. Người trưởng nhóm hét lên một tiếng ra hiệu. Cả nhóm liền quay đầu bỏ chạy. Chúa Sơn Lâm không bỏ qua. Con mồi đã dám chống trả, khiến nó càng thêm tức giận. Sau khi 4 người bỏ chạy, nó lập tức đuổi theo. Tốc độ của nó thật đáng kinh ngạc. 4 người chạy thục mạng dọc theo đường mòn, tiếng tim đập thình thịch trong lồng ngực, tiếng thở hổn hển hòa cùng tiếng gầm của con sư tử ở phía sau. Mắt họ vẫn đảo tứ phía, tuyệt vọng tìm kiếm một thứ gì đó có thể cứu mạng. Sau khi chạy được một đoạn, một tảng đá cao vút, sừng sững hiện ra trước mắt 4 người như một vị cứu tinh. Không một giây chần chừ, họ lao đến và bắt đầu leo lên tảng đá, dùng cả tay và chân, bám vào từng mỏm đá nhỏ nhất để lên cao. Chúa Sơn Lâm cũng đến nơi. Nó nhìn con mồi đang trèo lên cao, sự tức giận hiện rõ trong tiếng gầm của nó. Nó cũng tìm cách để lao lên. Nó nhảy lên, dùng bộ móng vuốt sắc nhọn cào vào đá để bám vào. Nhưng tảng đá quá trơn và dốc, nó không thể nào leo lên được, thậm chí còn bị trượt chân và ngã xuống đất. Nó đi lòng vòng bên dưới, bất lực.
Nó gầm thét, ngước nhìn lên 4 người đang ở trên cao, ngoài tầm với của nó. Sau một lúc cố gắng trong vô vọng, sự kiên nhẫn của nó đã cạn. Nó gầm lên một tiếng cuối cùng đầy tức tối, rồi bỏ đi, biến mất vào thảo nguyên. 4 người ngồi trên tảng đá cao, nhìn theo bóng con sư tử cho đến khi nó mất hút. Họ thở phào nhẹ nhõm, cả người mềm nhũn ra vì kiệt sức và sợ hãi. Họ đã sống sót, nhưng họ không dám xuống ngay. Họ cứ ngồi bên trên tảng đá mãi, vì sợ chúa Sơn Lâm vẫn đang rình rập ở một chỗ nào đó gần đây, chờ đợi họ mất cảnh giác. Khi nỗi sợ hãi ban đầu đã qua đi, họ bắt đầu nhìn lại cuộc chiến vừa rồi. Họ ngồi trên tảng đá, nói chuyện với nhau bằng những âm thanh và cử chỉ đơn giản. Họ bày mưu, nghĩ kế cho hành trình đi tìm thức ăn tiếp theo. Họ đã học được một bài học đắt giá. Thảo nguyên này không phải là của họ. Tiếng gầm của sư tử không chỉ là một âm thanh, nó là một lời cảnh báo. Họ quyết định rằng, từ nay, họ sẽ phải cẩn thận hơn. Họ sẽ phải lắng nghe nhiều hơn, quan sát nhiều hơn. Họ sẽ phải tránh xa những khu vực có dấu vết của sư tử. Họ không thể đối đầu trực diện. Họ phải dùng trí thông minh, vũ khí lớn nhất của mình, để sinh tồn. Đó là một bài học không được dạy bằng lời nói, mà được dạy bằng chính máu và nỗi sợ hãi. Một bài học quan trọng trong quá trình tiến hóa của nhân loại. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại bắt đầu trên thảo nguyên rộng lớn. Ánh nắng ban mai nhẹ nhàng chiếu rọi khắp nơi. Những làn gió đầu ngày mang theo hương cỏ dại phả vào không gian một cảm giác tươi mới và đầy sức sống. Người Homo habilis, những tổ tiên dũng cảm của loài người, lặng lẽ rời khỏi nơi trú ẩn, bắt đầu một ngày mới trên hành trình tìm kiếm thức ăn. Bất ngờ, người Homo habilis phát hiện một chiếc lông chim đang phớt phơ theo gió bên cạnh một cây to gần đó. Người Homo habilis tiến lại gốc cây rồi ngước nhìn lên, phát hiện ra một tổ chim trên cao, nơi những quả trứng quý giá đang nằm yên bình. Anh chăm chú quan sát khi thấy chim mẹ vừa rời tổ để đi kiếm mồi, để lại tổ trứng không người trông coi.
Ngay lập tức, người Homo habilis, tổ tiên xa xưa của chúng ta, quyết định leo lên cây, tận dụng cơ hội hiếm có này. Leo đến tổ chim, anh rất vui mừng vì có nhiều quả trứng ngon lành, một nguồn dinh dưỡng quý giá cho tổ tiên loài người trong thời kỳ khan hiếm. Không chần chừ, anh lấy một quả trứng rồi ăn ngay tại chỗ, cảm nhận vị béo ngậy lan tỏa trong miệng, tiếp thêm năng lượng cho cơ thể mệt mỏi. Vừa ăn, anh vừa nghĩ đến bữa tiếp theo, nên cẩn thận giữ lại một quả để dành, bởi tổ tiên loài người luôn biết dự phòng cho những ngày khó khăn phía trước. Ôm quả trứng, anh bắt đầu leo xuống cây, lòng tràn ngập niềm vui nhỏ bé mà tổ tiên nhân loại từng cảm nhận khi tìm được thức ăn. Trong lúc vui mừng, bất ngờ vang lên tiếng chim réo gọi trên bầu trời, âm thanh cảnh báo đầy giận dữ của chim mẹ vừa phát hiện tổ bị xâm phạm. Người Homo habilis, tổ tiên cổ đại của chúng ta, lập tức chạy thật nhanh vào khu rừng gần đó, mong khuất tầm nhìn của chim. Tuy nhiên, chim mẹ không bỏ cuộc mà vẫn bay đuổi theo phía sau, quyết tâm bảo vệ tổ ấm của mình khỏi bàn tay của tổ tiên loài người. Người Homo habilis len lỏi qua bìa rừng, bò qua những túm cỏ cao để trốn tránh, cảm nhận rõ nhịp tim dồn dập và hơi thở gấp gáp của chính mình. Tưởng rằng đã thoát, anh chuẩn bị bước ra khỏi khu rừng thì bất ngờ, chim mẹ lao xuống tấn công dữ dội, móng vuốt sắc nhọn quét qua không khí. Cuộc rượt đuổi lại bắt đầu. Anh vừa chạy vừa né tránh những đợt tấn công của chim mẹ, cảm nhận rõ sự nguy hiểm luôn rình rập tổ tiên loài người trên mỗi bước đường sinh tồn. Anh chạy băng qua khu rừng, ra tới con suối thì chim mẹ bất ngờ dùng móng vuốt tóm chặt lấy, nhấc bổng anh lên trên không trung. Gương mặt anh lúc này đầy sợ hãi và lo lắng, trong khi chim mẹ bay qua những đám mây trắng xóa, mang theo tổ tiên Homo habilis rời xa mặt đất thân thuộc. Chim mẹ tiếp tục bay qua rừng già, rồi vượt qua một đầm đầy cá sấu bên dưới, nơi những hàm răng sắc nhọn há rộng chờ đợi. Bất ngờ, vài con cá sấu lao mình lên khỏi mặt nước, cố gắng đớp lấy người Homo habilis, nhưng không thành công, để lại những vệt sóng trắng xóa phía sau. Chuyến bay càng lúc càng xa, gió lồng lộng thổi qua, anh chỉ biết nhắm mắt chịu trận, cảm nhận sự nhỏ bé của tổ tiên loài người trước thiên nhiên hùng vĩ. Khi đến gần bờ biển, bất ngờ chim mẹ buông móng vuốt, thả anh rơi xuống, để lại một khoảng không lặng im giữa trời và biển. Trong cơn hoảng loạn, người Homo habilis bị rơi xuống biển và ngất đi, làn nước mặn lạnh buốt bao trùm lấy cơ thể tổ tiên nhân loại. Khi tỉnh lại, vẻ mặt anh vẫn còn nguyên nét sợ sệt và hoang mang, đôi mắt mở to nhìn lên bầu trời rộng lớn. May mắn thay, những cơn sóng đã đánh dạt anh vào bờ cát an toàn, nơi tổ tiên loài người có thể tiếp tục hành trình sinh tồn. Anh ngồi dậy, gương mặt hoang mang nhìn xung quanh, chưa tin nổi vào những gì vừa trải qua, cảm nhận rõ sự mong manh của sự sống. Không gian yên lặng, chỉ còn tiếng sóng vỗ vào đá, và người Homo habilis, tổ tiên xa xưa của chúng ta, bắt đầu nghĩ đến hành trình mới nơi vùng đất xa lạ này. Tổ tiên loài người không chỉ đối mặt với hiểm nguy từ thiên nhiên, mà còn phải vượt qua nỗi sợ hãi trong chính bản thân mình. Anh lặng lẽ quan sát bờ biển, nơi những con cua nhỏ bò ngang qua, để lại dấu vết trên cát ướt. Tổ tiên Homo habilis biết rằng, để tồn tại, họ phải học cách thích nghi với mọi hoàn cảnh, dù là trên thảo nguyên rộng lớn hay bên bờ biển xa lạ. Ngày mới lại bắt đầu trên thảo nguyên rộng lớn. Ánh nắng ban mai nhẹ nhàng chiếu rọi khắp nơi. Ba người Homo habilis, những tổ tiên dũng cảm của loài người, lặng lẽ rời khỏi nơi trú ẩn, bắt đầu một ngày mới trên hành trình tìm kiếm thức ăn giữa thiên nhiên hoang dã. Họ di chuyển thận trọng trên nền đất, từng bước in dấu chân của tổ tiên loài người trên hành trình sinh tồn kéo dài hàng triệu năm. Ở phía đằng xa, một con rắn cũng đang rời khỏi nơi ẩn nấp, bắt đầu chuyến đi tìm thức ăn của riêng mình. Bằng những chuyển động chậm rãi nhưng chắc chắn, nó luồn qua những bụi cỏ thấp, đôi mắt sáng lên khi phát hiện mục tiêu phía trước. Bỗng nhiên, một con công xuất hiện bên cạnh ổ trứng của mình. Bộ lông sặc sỡ của nó lấp lánh dưới nắng sớm, chiếc cổ cao kiêu hãnh và đôi mắt luôn cảnh giác với mọi nguy hiểm quanh mình. Đứng đó, cạnh ổ trứng, con công chính là mục tiêu mà con rắn đang nhắm tới. Từ đâu, một sợi lông công nhẹ nhàng tách ra khỏi thân, bay phập phồng trong gió sáng, cuốn theo những chuyển động bất định. Sợi lông ấy bay qua những bụi cỏ, lượn vòng trên không trung rồi đáp xuống gần nơi ba người Homo habilis đang di chuyển. Những tổ tiên loài người dừng lại, tò mò quan sát sợi lông đẹp lạ, không ngờ rằng chính lúc này một trận chiến sinh tồn đang cận kề trước mắt họ. Cuộc chiến bắt đầu khi con rắn từ từ tiến đến ổ trứng. Những động tác của nó vừa lặng lẽ vừa lạnh lùng, từng vòng cơ thể cuộn lại, chuẩn bị cho một đòn tấn công bất ngờ. Nhưng con công không dễ dàng buông tha cho những quả trứng của mình. Nó xù lông, dương rộng đôi cánh,
phát ra tiếng kêu lớn cảnh báo và sẵn sàng đối mặt với kẻ săn mồi nguy hiểm. Cả hai lao vào nhau, tấn công mãnh liệt. Tiếng vỗ cánh dữ dội của con công hòa cùng tiếng rít của rắn. Bụi cỏ bay tung mù mịt. Từ xa, ba người Homo habilis, những tổ tiên thông minh và gan dạ của loài người, đã nhìn thấy cuộc chiến kịch liệt ấy. Họ lập tức tăng tốc, chạy nhanh về phía ổ trứng, đồng lòng quyết tâm giải cứu con công khỏi nguy hiểm. Trái tim của tổ tiên loài người đập dồn dập. Mỗi bước chạy là một nỗ lực vượt lên bản năng sợ hãi, hướng về phía sự sống đang bị đe dọa. Khi đến gần hơn, họ khéo léo di chuyển vòng ra phía sau con rắn, tranh thủ lúc nó đang tập trung vào đối thủ. Một người nhanh tay túm chặt vào đầu con rắn, giữ lấy bằng tất cả sức mạnh của mình. Hai người còn lại hỗ trợ. Một người dùng nắm đấm tấn công liên tục vào đầu con rắn, người kia tìm cách đẩy lùi thân rắn ra xa ổ trứng. Con rắn quằn quại, gồng mình phản kháng, nhưng trước sức mạnh đoàn kết và quyết tâm của tổ tiên Homo habilis, nó dần yếu thế. Cuối cùng, nhận ra mình không phải đối thủ, con rắn buông bỏ ý định, bò thật nhanh về phía bụi cỏ rậm, rồi biến mất trong tiếng xào xạc. Không khí căng thẳng dần lắng xuống. Con công đứng lại, bảo vệ ổ trứng, đôi mắt vẫn cảnh giác nhưng ánh nhìn đã dịu hơn, như gửi lời cảm ơn đến ba người Homo habilis, những người anh hùng thầm lặng của buổi sáng hôm ấy. Trên thảo nguyên rộng lớn, câu chuyện về lòng dũng cảm, sự đoàn kết và trí tuệ của tổ tiên loài người vẫn tiếp tục được viết nên. Thế hệ này nối tiếp thế hệ kia, không ngừng vươn xa về phía trước. Bạn có cảm nhận được niềm tự hào và tinh thần đoàn kết của tổ tiên loài người qua câu chuyện này không? Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Đối với tổ tiên loài người, mỗi ngày là một cuộc chiến sinh tồn. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi cuộc đi săn của họ vô tình biến thành một cuộc chạy trốn, và họ chỉ là những sinh vật nhỏ bé bị kẹt giữa cuộc chiến của những kẻ khổng lồ? Hãy cùng theo chân 5 người Homo habilis trong một ngày mà họ nhận ra vị trí thực sự của mình trong chuỗi thức ăn thời tiền sử. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn của châu Phi, cái nôi của nhân loại. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, biến những hòn đá thành chảo lửa và khiến không khí bắt đầu rung lên vì nóng. Bên một hòn đá lớn, nơi họ đã co cụm lại để chống chọi với cái lạnh của đêm sa mạc, 5 người Homo habilis dần cựa mình thức giấc. Họ vươn vai, duỗi những cơ bắp mệt mỏi, đau nhức. Cơn đói cồn cào trong bụng là thứ đầu tiên họ cảm nhận được, một cảm giác quen thuộc đến đáng sợ. Họ nhìn nhau, không cần lời nói, ánh mắt đã thể hiện tất cả. Một ngày sinh tồn nữa lại bắt đầu. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc được tôi luyện qua gian khổ, làn da rám nắng vì hàng triệu bình minh và hoàng hôn, và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và một trí thông minh đang nảy mầm. Cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại thôi thúc họ đứng dậy, lê những bước chân trần trên mặt đất nóng bỏng. 5 người đi dọc theo một con đường mòn mờ nhạt, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật đã đi qua trước đó, những kẻ cũng đang vật lộn để tồn tại như họ. Đây là con đường của sự sống, có thể dẫn đến một nguồn nước hiếm hoi hay xác của một con vật, nhưng nó cũng là con đường của hiểm nguy, nơi những kẻ săn mồi kiên nhẫn nhất đang ẩn mình. Họ đi khá xa, sự im lặng chỉ bị phá vỡ bởi tiếng gió rít qua những bụi cây còi cọc và tiếng chân sột soạt trên cát bụi. Đôi mắt họ không ngừng quét từ bên này sang bên kia, tìm kiếm bất kỳ chuyển động nào, bất kỳ dấu hiệu nào của một bữa ăn. Khi mặt trời đã lên gần đỉnh đầu và cái đói trở nên không thể chịu đựng nổi, một người trong nhóm bỗng dừng lại. Anh ta chỉ tay về phía một cành cây to, khô khốc, có lẽ đã bị gió bão quật gãy từ lâu, nằm chắn ngang đường. Ban đầu, nó chẳng có gì đặc biệt, nhưng khi đến gần hơn, họ phát hiện ra sự sống. Bên trong cái cành cây rỗng ruột ấy là cả một vương quốc thu nhỏ, một tổ kiến. Một tia hy vọng lóe lên. Họ không cần ra hiệu, tất cả đều hiểu ý nhau. Họ tìm những hòn đá gần đó và bắt đầu đập mạnh vào cành cây. Sau vài cú đập,
lớp vỏ gỗ mục nát vỡ ra. Hàng ngàn quả trứng kiến trắng sữa, béo ngậy lộ ra như những viên ngọc quý. Họ không ngần ngại, vội vàng bốc những quả trứng kiến và đưa lên miệng. Vị béo bùi, giàu protein tan ra, xoa dịu phần nào cơn đói đang thiêu đốt. Đó là một bữa ăn nhỏ nhưng vô cùng quý giá, một món quà của sa mạc mà không phải lúc nào cũng có được. Khi họ đang mải mê lấy những quả trứng kiến cuối cùng, thì bất ngờ, mặt đất dưới chân họ rung chuyển nhẹ. Một âm thanh lạo xạo, ghê rợn vang lên từ phía cuối cành cây, nơi bóng tối vẫn còn bao phủ. Họ dừng lại, cảnh giác. Từ trong bóng tối ấy, một sinh vật từ từ bò ra. Đó là một con kiến khổng lồ cổ đại, to bằng một con chó sói. Lớp vỏ của nó đen bóng như đá vỏ chai, lấp lánh dưới ánh mặt trời. Cặp râu to dài của nó liên tục khua khoắng trong không khí, dò xét những kẻ lạ mặt. Và đáng sợ nhất là cặp càng khổng lồ ở phía trước, sắc như dao, và có thể dễ dàng kẹp nát một cành cây. Nó là nữ hoàng, là vệ binh của tổ kiến này, và nó đã bị đánh thức bởi những kẻ đã phá hoại ngôi nhà của nó. Với một tiếng rít giận dữ đến xé tai, nó lao vào tấn công 5 người. Cả nhóm hoảng hốt lùi lại. Họ chỉ có những hòn đá nhỏ trong tay, hoàn toàn vô dụng trước lớp giáp cứng của con quái vật. Họ rơi vào thế thua cuộc ngay từ đầu. Con kiến di chuyển nhanh đến không ngờ. Nó dùng cặp càng của mình tấn công như một gọng kìm chết chóc. Một người trong nhóm né không kịp, bị nó hất văng ra xa, may mắn chỉ bị trầy xước. Sau một lúc chống trả kịch liệt nhưng vô vọng, họ biết mình không phải là đối thủ. Sức mạnh của nó quá vượt trội. Người trưởng nhóm hét lên một tiếng ra hiệu, và họ quyết định bỏ chạy. Nhưng con kiến không buông tha. Nó đuổi theo sau với một tốc độ đáng sợ. 6 cái chân của nó trên nền đá tạo ra những âm thanh lách cách như tiếng tử thần đang gõ cửa. Họ chạy thục mạng, adrenaline bơm đầy cơ thể, nỗi sợ hãi át cả sự mệt mỏi. Chạy được một lúc, phía trước hiện ra một khu vực có rất nhiều viên đá to, lởm chởm, một pháo đài tự nhiên. Không suy nghĩ nhiều, họ vội vàng chui vào sau những viên đá to, tìm những kẽ hở hẹp nhất để ẩn nấp. Họ nín thở, tim đập như muốn vỡ tung khỏi lồng ngực, lắng nghe mọi động tĩnh bên ngoài. Con kiến vẫn không bỏ cuộc. Nó đi vòng quanh những tảng đá, tiếng chân của nó ngày một gần. Nó dùng cặp râu dài của mình để sục sạo vào từng khe hở, tìm kiếm mùi của những kẻ đã xâm phạm lãnh địa của nó. Sự im lặng trở nên đáng sợ hơn bất kỳ tiếng gầm nào. Khi con kiến sắp tìm thấy nơi ẩn nấp của họ, thì bất ngờ một cái bóng khổng lồ bao trùm cả khu vực, che khuất cả ánh mặt trời. Một tiếng gầm vang trời làm rung chuyển mặt đất, một âm thanh cổ xưa và đầy quyền uy. Từ trên cao, một con rồng khổng lồ xà xuống. Lớp vảy của nó lấp lánh như kim loại dưới ánh mặt trời. Đôi cánh da hùng vĩ của nó tạo ra những cơn gió mạnh cuốn theo cát bụi, và từ miệng nó, những làn khói mỏng vẫn còn bốc ra. Con rồng dường như xem khu vực này là lãnh thổ của nó, và nó không chào đón bất kỳ kẻ xâm nhập nào, dù là kiến hay người. Hai con quái vật thời tiền sử nhìn nhau, và rồi lao vào đánh nhau. Con kiến dùng cặp càng sắc nhọn và tốc độ của mình để tấn công, trong khi con rồng dùng móng vuốt, hàm răng và sức mạnh vượt trội để đáp trả. 5 người Homo habilis, từ chỗ là con mồi, giờ trở thành những khán giả bất đắc dĩ, nấp sau viên đá to quan sát cuộc chiến kinh hoàng của các vị thần. Cuộc chiến diễn ra nhanh chóng và tàn khốc. Con kiến, dù hung hãn và kiên cường, nhưng rõ ràng không phải là đối thủ của một con rồng. Sau khi bị móng vuốt của rồng cào rách lớp vỏ cứng và bị một luồng lửa táp trúng, con kiến biết mình không thể thắng. Nó rít lên một tiếng cuối cùng đầy đau đớn và tức giận, rồi quay đầu bỏ chạy, biến mất vào những khe đá nhỏ hơn mà con rồng không thể vào được. Con rồng đứng đó, gầm lên một tiếng chiến thắng. Và rồi, nó quay đầu lại. Đôi mắt to lớn, thông minh của nó nhìn thẳng về phía viên đá nơi 5 người đang ẩn nấp. Nó gầm lên một tiếng nữa, một lời cảnh cáo rõ ràng. 5 người hiểu rằng họ vừa thoát khỏi hàm sói lại rơi vào miệng cọp. Không đợi con rồng đổi ý,
Họ cũng vội vã bỏ chạy, không dám ngoảnh đầu lại, chạy về hướng ngược lại với con kiến. Họ chạy mãi, cho đến khi tiếng gầm của con rồng đã xa dần và đôi chân đã hoàn toàn rã rời. Họ dừng lại tại một gốc cây lớn, khô héo, thứ duy nhất có thể cho chút bóng râm giữa sa mạc. Cả 5 người ngồi bệt xuống đất, thở hổn hển, người đầy vết chầy xước và bụi bặm. Họ nhìn nhau, không ai nói lời nào, chỉ có sự kiệt sức và nỗi kinh hoàng vẫn còn hằn trong ánh mắt. Họ đã sống sót, nhưng cuộc đi săn của ngày hôm nay đã thất bại hoàn toàn. Họ không có thức ăn, lại còn suýt mất mạng, không chỉ một, mà là 2 lần. Họ tựa vào gốc cây nghỉ ngơi, cố gắng giữ lại chút sức lực ít ỏi còn lại cho hành trình vô định tiếp theo. Bởi vì họ biết, trong thế giới khắc nghiệt này, thất bại không phải là kết thúc. Nó chỉ là một bài học đắt giá, một sự chuẩn bị cho cuộc chiến sinh tồn không hồi kết của ngày mai. Đối với tổ tiên đang đói khát của chúng ta, mỗi ngày là một cuộc chiến sinh tồn. Và rồi, biển cả ban cho họ một phép màu, một ngọn núi bằng xương bằng thịt, một kho thức ăn đủ cho cả một mùa. Nhưng, khi đứng trước sinh vật khổng lồ và bất lực ấy, một câu hỏi lớn hơn cả cơn đói đã nảy sinh. Chúng ta là kẻ săn mồi, hay là kẻ cứu rỗi? Hãy cùng chứng kiến khoảnh khắc định mệnh, khi bản năng của lòng trắc ẩn lần đầu tiên chiến thắng bản năng sinh tồn và định hình nên con người chúng ta mãi đến tận ngày nay. Hãy cùng chúng tôi theo dõi hành trình giải cứu như thế nào. Bình minh vừa ló dạng, ánh sáng đầu tiên của ngày mới phản chiếu lấp lánh trên mặt biển xanh thẳm. 5 người Homo habilis, người khéo léo, tổ tiên xa xưa của loài người, chậm rãi bước ra từ hang đá ven biển, nơi họ trú ngụ suốt đêm dài. Đây là một trong những bước tiến hóa vĩ đại nhất. Họ đã có thể đi thẳng đứng trên 2 chân, giải phóng hoàn toàn cho đôi tay để cầm nắm, chế tác công cụ và khám phá thế giới. Tiếng sóng vỗ nhịp nhàng như khúc hát chào mừng họ thức giấc. Gió biển mang theo hơi muối mặn mặn và mùi của rong rêu, kích thích khứu giác nguyên thủy, và bộ não đang phát triển của họ bắt đầu phân tích những thông tin quan trọng về môi trường. Họ cất tiếng kêu nhỏ, những âm thanh đơn giản nhưng đủ để giao tiếp, ra hiệu cho nhau, rồi cùng tiến dọc theo bờ cát ẩm ướt, nơi từng dấu chân in hằn lên mặt đất còn mát lạnh. Họ đi dọc bờ biển để kiếm thức ăn. Đây là lãnh địa của họ, một kho thực phẩm khổng lồ và đầy bất ngờ. Đôi mắt họ không ngừng quét từ bãi cát đến mép nước, tìm kiếm những con sò, con ốc hay bất kỳ sinh vật nhỏ bé nào bị sóng đánh dạt vào bờ. Đó là một cuộc sống phụ thuộc hoàn toàn vào sự hào phóng của tự nhiên, một cuộc đấu tranh không ngừng nghỉ với cơn đói, một thực tế đã định hình nên sự kiên cường và khả năng thích nghi của loài người trong hàng triệu năm. Bất ngờ, người đi đầu trong nhóm dừng lại. Anh ta nheo mắt nhìn về phía xa rồi cất lên một tiếng kêu phấn khích. Cả nhóm cùng nhìn theo. Ở đó, trên bãi cát, một hình thù khổng lồ, một ngọn núi bằng xương bằng thịt, đang nằm bất động. Họ tò mò tiến lại gần, những bước chân cẩn trọng, nhưng không giấu được sự háo hức. Trước mắt họ là một con cá voi, một sinh vật khổng lồ của đại dương đang bất lực nằm trên cạn. Có lẽ nó đã bị một cơn bão lớn hoặc một con sóng dữ đánh dạt vào bờ trong đêm. Trên thân hình đen bóng của nó, chằng chịt những con hà bám chặt vào da như một lớp áo giáp ký sinh đầy ghê rợn. Con cá voi thở một cách khó nhọc, đôi mắt to tròn của nó nhìn họ với một vẻ buồn bã và tuyệt vọng. Một người trong nhóm, người đàn ông trẻ và khỏe nhất, reo lên một tiếng đầy vui mừng. Trong bộ não nguyên thủy của anh ta, một phép tính đơn giản nhưng quan trọng đang diễn ra. Khối lượng protein khổng lồ trước mắt có thể nuôi sống cả bộ tộc trong một thời gian rất dài. Bản năng săn mồi, thứ đã giúp tổ tiên họ sống sót qua bao thế hệ, trỗi dậy mạnh mẽ. Anh ta liền chạy đi tìm một cành cây to, dùng một mảnh đá sắc cạnh để vót nhọn một đầu, tạo ra một ngọn giáo tự chế thô sơ, một minh chứng cho danh hiệu người khéo léo. Anh ta chạy đến chỗ con cá voi, giơ cao vũ khí, tính kết liễu con mồi trời cho. Thật may mắn, những người khác đã kịp cản lại. Người trưởng nhóm, một người đàn ông lớn tuổi và giàu kinh nghiệm, đã đặt tay lên vai anh ta và lắc đầu.
trong ký ức được truyền lại từ nhiều thế hệ qua những câu chuyện kể bằng cử chỉ bên ánh lửa bập bùng. Họ biết cá voi là loài vật rất hiền lành. Họ đã từng thấy chúng bơi lội ngoài xa, nhảy lên khỏi mặt nước một cách duyên dáng và chưa bao giờ tỏ ra hung dữ. Chúng là những người khổng lồ hiền hòa của đại dương. Đây là một khoảnh khắc quyết định, một cuộc đấu tranh nội tâm giữa bản năng sinh tồn thú tính và một thứ gì đó mới mẻ đang nảy mầm, nhân tính. Họ nhìn vào đôi mắt của con cá voi và lần đầu tiên họ không thấy con mồi. Họ thấy một sinh vật đang đau đớn, một sự sống đang cần được giúp đỡ, một sự giao cảm vượt qua rào cản ngôn ngữ. Một tia sáng của lòng trắc ẩn đã lóe lên trong bộ não phức tạp của họ. Sau một lúc bàn tính bằng những cử chỉ và âm thanh, một quyết định mang tính cách mạng đã được đưa ra. 5 người quyết định giải cứu chú cá voi khổng lồ này. Công việc bắt đầu. Đây là một ví dụ điển hình của lao động tập thể, một đặc điểm đã đưa loài người vượt lên trên mọi sinh vật khác. Đầu tiên, họ phải giải thoát cho con cá voi khỏi lớp áo giáp ký sinh. 5 người dùng tay, dùng những viên đá sắc cạnh mà họ tìm thấy trên bờ để cậy hết những con hà đang bám chặt vào da của cá voi. Công việc thật khó khăn và tốn sức. Những con hà bám rất chắc và mỗi lần cậy ra, chúng lại làm ra con cá voi chảy xước, rỉ máu. Nhưng con cá voi dường như hiểu được ý định của họ. Nó nằm im, kiên nhẫn chịu đựng, thỉnh thoảng chỉ phát ra những tiếng rên khẽ. Sau một lúc lâu, gần như tất cả những con hà đã được gỡ xuống khỏi người cá voi. Giờ là đến phần việc khó khăn nhất, đưa nó trở lại biển. 5 người quyết định kéo cá voi xuống biển. Họ đứng về một phía, dùng tất cả sức lực của mình để đẩy. Nhưng con cá voi quá nặng, nó không hề nhúc nhích. Họ không bỏ cuộc. Tư duy bắt đầu hình thành của họ, cho phép họ quan sát và học hỏi. Họ nhận ra rằng họ cần sự giúp đỡ của chính đại dương. Họ chờ cho đến khi thủy triều bắt đầu lên. Khi những con sóng đầu tiên liếm vào thân con cá voi, khiến nó hơi nổi lên, họ lại bắt đầu đẩy. 1, 2, 3, đẩy. Người trưởng nhóm ra hiệu, một sự phối hợp nhịp nhàng, một hình thức sơ khai của sự phân công lao động. Họ đẩy theo từng nhịp sóng, cơ bắp căng cứng, mồ hôi và nước biển hòa vào nhau. Từng chút một, con cá voi bắt đầu di chuyển. Cứ mỗi con sóng đến, họ lại đẩy được nó thêm một đoạn ngắn. Cuối cùng, sau những nỗ lực không biết mệt mỏi, một con sóng lớn đã ập đến, nhấc bổng con cá voi và cuốn nó ra xa hơn. Nó đã tự do. Khi được thả xuống biển, trở về với môi trường của mình, chú cá voi được giải cứu đã bơi lượn vài vòng. Rồi nó làm một điều kỳ diệu. Nó lấy đà, lao lên khỏi mặt nước. Toàn bộ thân hình khổng lồ của nó tung bay trên không trung rồi rơi xuống, tạo ra một cột nước trắng xóa. Nó nhảy lên mặt nước như muốn nói lời cảm ơn đến những vị cứu tinh bé nhỏ của mình. 5 người đứng trên bờ, kiệt sức nhưng lòng tràn ngập một cảm giác vui sướng và tự hào sâu sắc. Một cảm xúc phức tạp mà chỉ những sinh vật có ý thức xã hội cao mới có thể cảm nhận. Họ vẫy tay tạm biệt chú cá voi, rồi lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn của mình. 5 người đi được một đoạn thì thấy rất nhiều những con sao biển bị sóng đánh dạt vào bờ. Họ đi tới, nhặt chúng lên. Đó không phải là một bữa ăn lớn, nhưng nó là thức ăn. Họ ngồi trên bãi cát, ăn những con sao biển một cách vui vẻ. Họ đã làm một việc tốt và dường như biển cả, theo một cách nào đó, đã đền đáp cho họ. Sóng biển vỗ mạnh vào bờ, những con sóng bạc đầu tung bọt trắng xóa. Tiếng cười của họ hòa cùng tiếng sóng, vang vọng khắp bờ biển. Đó là khoảnh khắc của niềm vui thuần khiết, khoảnh khắc mà lòng trắc ẩn đã chiến thắng bản năng sinh tồn. Một bước ngoặt vĩ đại đã định hình nên bản chất của nhân loại mãi mãi về sau. Đối với tổ tiên đang đói khát của chúng ta, đó là một bữa ăn dễ dàng. Nhưng cái giá phải trả cho bữa ăn đó là gì? Đó là cơn thịnh nộ của một người mẹ mất con. Và khi hai bản năng bảo vệ mạnh mẽ nhất của tự nhiên, một người chồng bảo vệ vợ con và một người mẹ đi báo thù,
đối đầu nhau, ai sẽ là kẻ chiến thắng. Đây không phải là cuộc chiến giữa người và thú. Đây là cuộc chiến giữa hai tình yêu thương không có giới hạn. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên châu Phi. Dưới một gốc cây cổ thụ, nơi đã che chở cho họ qua một đêm dài, một cặp vợ chồng thuộc bộ tộc người Homo habilis, người khéo léo, đang tận hưởng những giây phút bình yên hiếm hoi. Người chồng nhẹ nhàng đặt tay lên bụng vợ, vuốt ve một cách âu yếm. Bên trong đó, một mầm non của bộ tộc, một tương lai của loài người đang lớn lên từng ngày. Đây là một trong những biểu hiện đầu tiên của tình cảm gắn bó đôi lứa, một bước tiến hóa xã hội quan trọng, giúp đảm bảo sự chăm sóc tốt hơn cho thế hệ sau và sự tồn vong của bộ tộc nhỏ bé. Ánh mắt họ trao cho nhau chứa đựng tất cả tình yêu thương và niềm hy vọng. Cùng lúc đó, ở một nơi không xa, trong một hang nhỏ khuất sau những lùm cây, 5 mẹ con nhà lợn rừng cũng đã thức giấc. Những chú lợn con ụt ịt rúc vào bụng mẹ đòi sữa, báo hiệu một ngày mới lại lên trên thảo nguyên không cằn. Hai gia đình, một của con người, một của loài vật, đều bắt đầu một ngày mới với cùng một bản năng: chăm sóc và bảo vệ cho thế hệ tương lai của mình. Cơn đói bắt đầu cồn cào. Cặp vợ chồng người Homo habilis biết rằng họ không thể ngồi yên mãi. Họ lại bắt đầu cuộc hành trình đi tìm thức ăn, một nhiệm vụ thiêng liêng để nuôi sống bản thân và đứa con sắp chào đời. Họ đi bằng hai chân, một đặc điểm tiến hóa ưu việt giúp họ có thể đi được những quãng đường dài, tiết kiệm năng lượng và có tầm nhìn bao quát hơn trên thảo nguyên. Họ đi một đoạn khá xa, đôi mắt liên tục quan sát, đôi tai luôn lắng nghe. Bất ngờ, họ nghe thấy những tiếng kêu en ép, non nớt của những chú lợn con. Họ nhìn nhau, rồi cẩn thận tiến lại gần nơi phát ra âm thanh. Trong một hốc cây to mục rỗng, họ thấy 4 chú lợn con đang chen chúc. Có lẽ chúng đang chơi đùa và đi lạc khỏi mẹ. Đối với cặp vợ chồng đang đói, đây là một cơ hội không thể bỏ lỡ. Đây là một nguồn protein dễ dàng, ít rủi ro hơn nhiều so với việc đối đầu với những con thú lớn. Không một chút chần chừ, họ nhanh chóng lao tới và bắt lấy 2 con lợn con. 2 con lợn nhỏ kêu lên một tiếng thất thanh rồi nhanh chóng im bặt trong vòng tay chắc khỏe của người chồng. Hai vợ chồng, với chiến lợi phẩm trên tay, ôm 2 con lợn con đi thẳng ra bờ suối gần đó để làm thịt. Họ phải hành động nhanh chóng trước khi lợn mẹ quay lại. 2 con lợn con còn lại, sau một thoáng kinh hoàng, sợ hãi chạy đi tìm mẹ. Chúng vừa chạy vừa kêu en ép. Lợn mẹ đang mải mê ủi đất tìm rễ cây, nghe thấy tiếng kêu hoảng loạn của con liền biết có chuyện chẳng lành. Nó vội vã quay lại tổ để kiểm tra. Khi quay lại, nó chỉ thấy 2 đứa con đang run rẩy vì sợ hãi. Nó tìm trong hang không thấy 2 con nữa đâu. Một cơn thịnh nộ man dại bùng lên trong nó. Tiếng gầm gừ phát ra từ cổ họng, đôi mắt đỏ ngầu lên. Nó lập tức đánh hơi, lần theo dấu vết của những kẻ đã bắt cóc con mình và tốc đi tìm. Lúc này, ở bờ suối, cặp vợ chồng nhà người Homo habilis đã làm thịt xong 2 con lợn con bằng những mảnh đá được ghè đẽo thô sơ. Họ đang trên đường đi tìm củi khô để nhóm lửa. Ngọn lửa bùng lên, một phát minh vĩ đại mà tổ tiên loài người đang dần làm chủ, một biểu tượng của sự ấm áp và văn minh. 2 con lợn con được nướng trên than hồng, mỡ chảy xèo xèo, mùi thơm bắt đầu lan tỏa. Việc nấu chín thức ăn không chỉ giúp nó ngon hơn, mà còn giúp tiêu hóa dễ dàng hơn, cung cấp nguồn năng lượng quý giá cho bộ não đang ngày một lớn dần. Đồ ăn đã chín, mỗi vợ chồng một con, họ ăn uống một cách ngon lành. Bữa ăn này không chỉ để lấp đầy dạ dày, nó còn là năng lượng cho đứa con trong bụng người vợ. Họ ăn uống no nê, đang tận hưởng cảm giác mãn nguyện thì bất ngờ một tiếng gầm vang lên, đầy giận dữ và oán hận. Từ trong bụi rậm, lợn mẹ lao ra như một mũi tên. Nó đã tìm được thủ phạm. Nó lao đến tấn công 2 vợ chồng. Giật mình, 2 vợ chồng liền bật dậy và bỏ chạy. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. Lợn mẹ, với cơn cuồng nộ của một người mẹ mất con, đuổi theo sát nút. Chạy được một đoạn, người chồng nhận ra vợ mình với cái bụng bầu đã bắt đầu thở dốc và chậm lại.
Anh biết cô không thể chạy tiếp được nữa. Trong một khoảnh khắc quyết định, một quyết định được thúc đẩy bởi bản năng bảo vệ gia đình mãnh liệt nhất, anh liền dừng lại, đẩy vợ về phía một bụi cây rậm rạp và hét lên ra hiệu cho cô trốn đi. Anh quay người lại, đối mặt với con lợn mẹ đang lao tới. Con lợn lao vào. Cuộc chiến sinh tử giữa người và lợn bắt đầu. Đây không còn là cuộc chiến của cơ bắp, mà là cuộc chiến của trí tuệ. Con lợn mẹ, với tất cả sự hung dữ của mình, liên tục lao vào tấn công. Nó dùng cái đầu cứng như đá và cặp răng nanh sắc nhọn để húc và rạch. Nhưng người chồng, dù nhỏ bé hơn, lại có trí thông minh và sự nhanh nhẹn. Dáng đứng thẳng giúp anh có tầm quan sát tốt hơn và dễ dàng xoay trở. Đôi tay được giải phóng hoàn toàn cho phép anh làm điều mà không một con vật bốn chân nào làm được. Anh chống trả một cách kịch liệt. Anh né những cú húc trời giáng. Và khi có cơ hội, anh dùng nắm đấm, dùng chân đá mạnh vào những điểm yếu như mắt và mõm của con lợn. Anh vơ vội những hòn đá sát cạnh gần đó, ném mạnh vào con thú. Đây chính là lợi thế không gì sánh được của người khéo léo. Khả năng sử dụng công cụ, dù là thô sơ nhất, để bù đắp cho sự yếu thế về thể chất. Người vợ nấp đằng xa trong bụi rậm, nín thở theo dõi cuộc chiến. Trái tim cô đập như trống trận. Cô vô cùng lo lắng cho người chồng, người đang liều mạng để bảo vệ cô và đứa con của họ. Sau một lúc vật lộn, cả hai đều đã thấm mệt và dính đầy thương tích. Nhưng người chồng, với ý chí bảo vệ gia đình, đã chiến đấu vượt qua giới hạn của bản thân. Con lợn mẹ, sau khi nhận ra kẻ thù này không dễ bị khuất phục và nó cũng đã bị thương khá nặng, cuối cùng cũng phải chùn bước. Nó biết rằng nếu tiếp tục, nó cũng có thể bỏ mạng. Sau một tiếng gầm đầy tiếc nuối và căm hận, con lợn không phải đối thủ liền quay đầu bỏ chạy, biến mất vào thảo nguyên. Con lợn bỏ chạy, người chồng đứng không vững, thở hổn hển, cả người đau nhức. Người vợ vội vàng chạy đến, ôm chầm lấy anh, nước mắt lưng tròng. Cô xem xét những vết thương của chồng, dùng những gì mình có để lau đi máu và bụi đất. Một hành động chăm sóc đầy tình nghĩa, một biểu hiện của sự gắn kết xã hội sâu sắc. Họ đứng nghỉ một lúc lâu, ôm nhau thật chặt, để cho sự sợ hãi và adrenaline từ từ tan biến. Họ đã sống sót, nhưng họ cũng đã học được một bài học khắc nghiệt. Trên thảo nguyên này, mỗi hành động đều có một cái giá, và tình yêu của người mẹ, dù là người hay vật, đều là một sức mạnh không thể xem thường. Tri thức này sẽ được khắc sâu vào ký ức của bộ tộc, được truyền lại cho đứa con sắp chào đời, góp phần làm dày thêm kho tàng kinh nghiệm sinh tồn của loài người. Rồi họ lại tiếp tục hành trình của mình, bước đi bên nhau, mạnh mẽ và gắn kết hơn sau thử thách sinh tử. Hãy cùng chúng tôi dẫn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại. Có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy, để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Cái nắng oi ả của buổi trưa báo hiệu một ngày mới khắc nghiệt lại bắt đầu trên thảo nguyên châu Phi rộng lớn. Bầu trời không một gợn mây, không khí khô khốc và nóng bỏng, khiến mọi sinh vật đều phải tìm nơi ẩn náu. Nhưng đối với bộ tộc người Homo habilis, đây là lúc cuộc hành trình sinh tồn phải tiếp tục. 4 người đàn ông, với làn da rám nắng và cơ thể rắn chắc, lại một lần nữa dấn thân vào vùng đất hoang dã để tìm kiếm thức ăn. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ đá, biết tư duy chiến lược và sống theo nhóm để đối mặt với một thế giới đầy rẫy hiểm nguy. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói thúc giục họ lên đường. Nhiệm vụ của họ không chỉ là tìm kiếm quả mọng hay rễ cây, mà còn là săn tìm một con mồi lớn
đủ để nuôi sống cả nhóm trong nhiều ngày. 4 người bước đi trên thảo nguyên nắng nóng, mặt đất dưới chân bỏng rát. Mồ hôi chảy ròng ròng trên khuôn mặt họ, nhưng đôi mắt vẫn không ngừng quan sát, cảnh giác với mọi động tĩnh. Đi được một đoạn khá xa, khi sức lực đã gần cạn kiệt, họ quyết định nghỉ tạm dưới một gốc cây to để trú nắng. Bóng mát của cây là một sự xa xỉ hiếm hoi, giúp họ lấy lại hơi thở và hạ nhiệt cơ thể. Họ ngồi im lặng, tiết kiệm năng lượng, lắng nghe những âm thanh của thảo nguyên. Tiếng gió xào xạc, tiếng côn trùng vo ve, và rồi một âm thanh khác, dữ dội hơn, phá vỡ sự yên tĩnh. Ở đằng xa, một con hổ răng kiếm to lớn, kẻ săn mồi đáng sợ nhất thời tiền sử, đang lao đến một đàn trâu rừng đang gặm cỏ. Đàn trâu bị giật mình, hoảng loạn bỏ chạy tán loạn. Tiếng móng guốc dồn dập trên mặt đất khô cằn tạo nên một đám bụi mù mịt. Con hổ với tốc độ kinh hoàng đã nhanh chóng đuổi kịp và nhắm vào một con trâu đầu đàn to khỏe. Con trâu đầu đàn biết mình không thể chạy thoát, đã làm một điều phi thường. Nó dừng lại, quay đầu, cặp sừng sắc nhọn hướng thẳng về phía con hổ, sẵn sàng cho một cuộc chiến sinh tử. 4 người Homo habilis ngồi dưới gốc cây gần đó, nghe thấy tiếng động mạnh do hai con vật khổng lồ đang đại chiến. Tiếng gầm của hổ, tiếng giống của trâu, tiếng đất đá va vào nhau tạo nên một bản giao hưởng kinh hoàng của sự sống và cái chết. Tò mò và cảnh giác, họ thận trọng tiến lại gần hơn để quan sát. Khi đến gần, họ thấy cảnh tượng hùng tráng nhưng cũng đầy đáng sợ. Con hổ và con trâu đang quần thảo dữ dội. Con trâu dùng sừng húc, con hổ dùng móng vuốt và răng nanh sắc nhọn để đáp trả. 4 người nhìn nhau. Họ nhận ra đây là một cơ hội, nhưng cũng là một mối nguy hiểm cực lớn. Trưởng nhóm ra hiệu. Họ biết rằng không thể mạo hiểm chiến đấu với con hổ bằng tay không. Đó là hành động tự sát. Trí tuệ của họ, thứ vũ khí mạnh nhất, mách bảo họ phải có một kế hoạch. Họ quyết định quay về chòi, nơi cất giữ những ngọn giáo đá, thành quả của trí thông minh và kỹ năng chế tác công cụ. 4 người chạy nhanh như cắt, băng qua thảo nguyên nóng bỏng, quay trở lại nơi ở tạm thời của mình. Họ lấy những ngọn giáo đá sắc bén nhất được mài giũa cẩn thận, rồi lập tức quay trở lại chiến trường. Khi họ quay lại, cuộc chiến giữa hổ và trâu vẫn đang diễn ra ác liệt. Cả hai con vật đều đã thấm mệt và có nhiều vết thương. Đây chính là thời điểm hoàn hảo. 4 người không tấn công con hổ trực diện. Thay vào đó, họ tản ra, la hét, ném đá và vung giáo để tạo tiếng động, nhằm mục đích duy nhất, đuổi con hổ đi. Con hổ, vốn đã mệt mỏi và bị thương sau cuộc chiến với con trâu, lại thấy xuất hiện thêm 4 sinh vật hai chân ồn ào với những vật nhọn nguy hiểm. Nó gầm lên một tiếng cuối cùng, lưỡng lự nhìn miếng mồi, rồi quyết định bỏ cuộc. Con hổ quay đầu và biến mất vào bụi rậm. Bây giờ chỉ còn lại con trâu. Nó bị thương nặng, kiệt sức, đứng thở hổn hển. 4 người Homo habilis không còn do dự. Đây là chiến lợi phẩm của họ, là bữa trưa, là sự sống. Họ tấn công con trâu. Với những ngọn giáo sắc bén và sự phối hợp đồng đội, họ nhanh chóng hạ gục con vật to lớn. Một tiếng giống cuối cùng vang lên rồi tắt hẳn. 4 người đứng quanh con trâu, thở dốc vì mệt nhưng ánh mắt lấp lánh niềm vui chiến thắng. Họ đã thành công. Bằng trí tuệ, sự đoàn kết và việc sử dụng công cụ, họ đã biến một tình huống nguy hiểm chết người thành một cuộc đi săn thành công mỹ mãn. Họ không chỉ có được một nguồn thức ăn khổng lồ, mà còn khẳng định vị thế của mình trong chuỗi thức ăn khắc nghiệt. Công việc tiếp theo là xẻ thịt và mang chiến lợi phẩm về. Họ dùng dao đá để cắt những tảng thịt lớn nhất, ngon nhất. Mỗi người vác một phần thịt nặng trĩu trên vai, bắt đầu hành trình trở về trong niềm hân hoan. Khi về đến nơi ở, cả bộ tộc reo hò vui mừng. Trẻ em chạy ra, phụ nữ vỗ tay, những người già gật đầu tán thưởng. Một con trâu lớn là một tài sản vô giá, đảm bảo sự no đủ cho cả nhóm trong nhiều tuần lễ. Đêm đó, một đống lửa lớn được đốt lên. Mùi thịt nướng thơm lừng lan tỏa khắp không gian. Cả bộ tộc quây quần bên nhau, chia sẻ bữa ăn thịnh soạn. Họ ăn uống, nhảy múa, kể lại câu chuyện về cuộc đi săn vĩ đại. Tiếng cười, tiếng nói hòa cùng tiếng lửa reo tí tách, tạo nên một khung cảnh ấm áp và đầy sức sống. Đây không chỉ là một bữa ăn,
Đây là sự tôn vinh trí tuệ, lòng dũng cảm và sức mạnh của tinh thần đồng đội. Trong thế giới nguyên thủy đầy rẫy hiểm nguy, chính những phẩm chất này đã giúp Homo habilis không chỉ tồn tại, mà còn vươn lên, đặt những viên gạch đầu tiên cho nền móng của nền văn minh nhân loại. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn, đường chân trời mỏng như sợi chỉ và ánh nắng đầu tiên đã kịp đốt nóng mặt cỏ vàng sơ. Từ trong một túp lều tranh thấp, hai vợ chồng người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, bước ra chào ngày mới trong tiếng gió sớm lùa qua mái lá. Trên những tán cây thưa thớt, tiếng chim ríu rít đổ xuống như một tấm rèm âm thanh mỏng, báo hiệu ngày mới đã mở cửa trên thảo nguyên rộng đến ngập mắt. Hai vợ chồng lặng lẽ nhìn nhau, ánh mắt như trao một lời hẹn ước cũ, lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn như mọi ngày, như mọi mùa, như vòng quay bất tận của sinh tồn. Con đường mòn nơi mọi sinh vật thường đi qua hiện lên mờ nhạt, nhưng vẫn rõ dấu những lần qua lại của móng guốc, vuốt nhọn và bàn chân người. Dấu chân ngựa vằn dày thành chuỗi, vệt lợn rừng cày đất ngoằn ngoèo, lẫn trong đó là những chấm tròn nhỏ của thỏ rừng và những vệt rít mảnh của rắn bò qua cát. Hai người bước nhẹ, nhịp thở thấp, tận dụng bóng râm loang lổ do bụi gai che nắng, và luôn để ý những khoảng tối bất thường có thể giấu một cặp mắt đang nhìn về phía họ. Gió mang mùi nhựa cây cháy nhẹ từ bờ cỏ bị nắng táp, thỉnh thoảng bị xé bởi tiếng gọi xa xăm của một con chim săn mồi lượn vòng trên cao. Đi một đoạn khá xa, địa hình trũng xuống, không khí đổi mùi, và tiếng nước róc rách bắt đầu vang lên như lời mời dịu mát giữa oi nồng. Trước mắt họ, một con suối mỏng như dải lụa xanh hiện ra giữa những phiến đá sẫm màu, mặt nước lăn tăn phản chiếu bầu trời sáng bạc. Họ bước nhanh đến mép suối, quỳ xuống, vốc những ngụm nước mát lạnh dập vào môi khô, để vị ngọt của dòng suối xoa dịu cổ họng cháy nắng và rửa khỏi mặt những hạt bụi li ti. Uống nước xong, người chồng ngồi lại trên một phiến đá phơi nắng, lưng thẳng, mắt vẫn quét một vòng cảnh vật, bởi sự an toàn trên thảo nguyên không bao giờ là điều có thể phó mặc. Người vợ men dọc bờ nước, đôi bàn tay chai cứng và khéo léo lật từng hòn đá rêu trơn, luồn vào các hốc cạn nơi bọt nước rút ra vào như hơi thở đều đặn. Cô căng mọi giác quan để chờ dấu hiệu rất nhỏ, một cú quẫy, một đốm cứng cạ vào da tay rồi giật dẻo bằng cả bàn tay. Một con cua to bật khỏi hang, càng đập vào nhau lách tách, nước bắn thành những vệt trong suốt dưới nắng. Thêm con thứ hai, rồi thứ ba, mỗi lần là một tiếng reo mừng nghẹn lại trong cổ họng vì vui sen thận trọng.
Chiếc túi cỏ bên hông người vợ nặng dần bởi vỏ cua sẫm xanh và mùi mặn mặn của bữa trưa đang thành hình. Người chồng khẽ gật đầu khi thấy chiến lợi phẩm, đôi mắt thoáng dịu đi như mặt suối vừa qua chỗ đá lởm chởm. Họ ngồi nghỉ ở bờ suối một lúc để nhịp tim bớt dồn dập và mặt trời bớt gắt, trong khi gió nhẹ thổi qua làm tóc người vợ lay động như sợi cỏ non. Rồi người vợ đứng dậy đi tìm củi, bẻ thử từng cành khô nghe độ giòn, cân đo bằng mắt xem cây nào bắt lửa nhanh, cây nào cháy đều. Người chồng gom cỏ khô, lá mục và vỏ cây mảnh để vo thành ổ bùi nhùi tròn, đặt gọn nơi đất phẳng được cạo sạch sỏi. Hai viên đá lửa chạm nhau, bật ra mưa tia sáng như đàn côn trùng nhỏ lóe lên giữa ban ngày. Đốm than bén vào bùi nhùi, khói mảnh vươn lên như sợi chỉ xám, rồi ngọn lửa đỏ nhảy múa, lớn dần thành bếp ấm. Những con cua được đặt khéo lên than hồng, vỏ đổi màu từng chặng, từ xanh sẫm qua nâu ửng rồi bừng đỏ như bông lựu chín. Mùi thịt cua ngọt và béo quyện với hương cỏ cháy nhẹ, lan đi dọc mặt nước khiến bờ suối như cũng muốn chậm lại mà thưởng thức. Hai vợ chồng ăn uống vui vẻ, bẻ càng, thổi qua mép vỏ nóng, chấm đầu lưỡi vào phần thịt trắng chắc màn mặn, và nhìn nhau mỉm cười bằng thứ ngôn ngữ không cần lời. Khi bữa trưa đã tròn, họ dập lửa cẩn thận, rắc cát mịn lên than đang âm ỉ, cho đến khi không còn một đốm đỏ nào thở dưới lớp tro. Họ ngả lưng xuống phiến đá phẳng, nghe tiếng suối thì thầm như ai kể chuyện xa xưa, rồi đứng dậy gom đồ, chỉnh sợi dây buộc, tiếp tục hành trình. Không phải vì đói mà đi nữa, mà vì muốn thấy nhiều hơn, nhớ nhiều hơn, trước khi bóng chiều kéo dài. Con đường đưa họ đến một chỗ có rất nhiều đá, những bậc sa thạch xếp chồng như một khán đài tự nhiên nhìn ra thảo nguyên. Họ trèo lên từng bậc, tay bấu vào những gờ đá mẻ cạnh, chân đặt cẩn thận để không lăn những hòn sỏi tròn gây tiếng động. Trên mỏm cao, họ ngồi kề vai, mắt ôm trọn cánh đồng cỏ rung sóng nhiệt dưới trời xanh nhạt điểm vài dải mây mỏng như khói. Xa xa, đàn hươu cúi đầu gặm cỏ như những chấm nâu mềm, còn đàn ngựa vằn lắc lư như dòng suối đen trắng chảy ngang dải vàng của đồng cỏ. Bụi hoa dại dải mùi ngọt rất nhẹ, gió đưa mùi đất nóng lẫn nhựa cây khô, khiến khoảnh khắc hóa hiền hòa đến lạ giữa vùng đất thường chỉ dành cho thử thách. Họ nói chuyện vui vẻ, vừa ngắm những sinh vật đang ăn cỏ, vừa dùng tay chỉ hướng những lùm cây mát, ước lượng đường đi tiếp theo, và đôi khi bật cười vì một ký ức nhỏ vừa lướt qua. Những âm thanh ngắn, ánh mắt và cử chỉ bàn tay biến thành một thứ ngôn ngữ rất riêng, đủ để truyền đi sự đồng lòng và niềm tin rằng ngày mai vẫn còn hứa hẹn. Trên cao, một con chim săn vẽ một vòng cung rộng, cắt ngang ánh nắng, để lại một vệt bóng mỏng như đường mực trên trời. Sau một lúc ngồi cho đôi mắt được no, họ lại đứng dậy, phủi bụi đầu gối, và tiếp tục cuộc hành trình còn đang dang dở. Xuống khỏi bậc đá, mặt cỏ đón họ bằng tiếng rào rạt dưới gót chân, còn mặt trời nghiêng đi một chút, đổ xuống màu mật ong ấm lên lưng họ. Bóng của hai người kéo dài và nhập vào nhau như hai nét mực dính, chạy song song bên rìa con đường mòn cũ. Đi được khá xa, một sự im lặng khác thường bỗng đặt lên mặt cỏ. Những tiếng ve thưa hơn, gió cũng dường như sợ phát tiếng động. Từ mép bụi rậm phía trước, một con sói xám xuất hiện, thân dài, cơ bắp nhấp nhô dưới lớp lông, đôi mắt vàng khô chăm chăm như hai đốm lửa chưa được cho ăn. Nó hạ thấp đầu, mũi hít sâu những vệt mùi của mỡ cua, của khói lửa còn phảng phất trên da người, và của một cơ hội bữa tối đang đứng sừng sững. Người chồng khẽ giơ tay đẩy người vợ vào một bụi cây rậm rạp ngay bên lối mòn, ra hiệu nấp kỹ, còn mình thì đứng lại đối mặt với con thú. Anh trùng gối, rời trọng tâm, hai tay mở ra như thể đang lắng nghe gió, mắt không chớp khỏi cặp mắt vàng đối diện. Con sói gầm khẽ, một tiếng gần như không thành âm, rồi lao tới bằng một đường thẳng mờ nhanh đến mức bụi đất nổ lốp bốp dưới chân nó. Cuộc chiến bắt đầu dữ dội và ngắn ngủi, như cơn gió nóng lướt qua mặt cỏ khô. Cú vồ đầu tiên đi chệch khi người chồng né nửa bước sang bên, xoay hông và tung gót chân quét vào mạn sườn con thú, tạo nên một tiếng phập khô khốc. Con sói khựng một nhịp rồi vòng lại cực nhanh, móng vuốt lìa qua cẳng tay để lại vệt rát bỏng hiện đỏ, hàm răng nhe trắng toác như hai lưỡi dao vừa mài.
Người chồng lùi nửa bước, tay chụp một cành gãy chắc. Tay kia tìm thấy một hòn đá vừa đủ nặng, ném thấp phá nhịp lao của đối thủ. Nó nghiêng đầu tránh được viên đá, nhưng ngay lập tức dính cú quật ngang của cây gậy vào vùng cổ dưới tai. Tiếng va đập dội ra ngắn, đục như gõ vào thân gỗ khô. Con sói loạng choạng cố nhoài về phía trước, và anh dồn lực giáng thẳng xuống vùng thái dương. Đòn đánh dứt khoát mở một khoảnh lặng kéo dài nửa cái chớp mắt. Con thú rú khàn, gối trùng, thân đổ nghiêng, hơi thở đứt đoạn, và sau vài lần co giật, nó nằm im như một vệt bóng bị rút khỏi mặt đất. Cỏ dường như đứng yên thêm một giây trước khi gió mới dám trở lại với tiếng sột soạt quen thuộc. Người vợ lao ra khỏi bụi cây, chạm tay vào cánh tay rớm máu của chồng, thổi nhẹ như gửi đi một lời an ủi không cần tiếng. Hai người nhìn nhau, nụ cười mệt mỏi nhưng sáng lên ngọn lửa nhỏ của niềm sống sót và biết ơn. Rồi cùng quay sang nhìn con mồi vừa gục, hiểu rằng bữa tối và cả vài ngày tới đã có hình hài. Hai vợ chồng khom lưng, ghé vai vác con mồi, bước từng bước chắc nịch trở về phía túp lều tranh lúc sáng đã chào họ đi. Đến lều, họ đặt con mồi nằm bên vách lá. Họ ngồi xuống, không vội mổ thịt, để đôi tay được nghỉ, để hơi thở về nhịp chậm, và để tiếng kể chuyện cất lên. Thứ nghi lễ nhỏ nhưng quan trọng như gạo muối của ký ức. Họ kể cho nhau nghe về buổi sớm mát lạnh, về con suối trong như gương, về mẻ cua đỏ ao trên than, về mỏm đá gió nhiều, và cuối cùng là khoảnh khắc con sói lao ra như một vệt khói đặc rồi chìm vào im lặng. Những câu nói ngắn, đứt nối, xen bằng cử chỉ tay, ánh mắt và nụ cười ráp lại thành một bức tranh của ngày. Bức tranh có mùi khói, mùi mồ hôi, mùi đất nóng và vị mặn mặn của nước suối. Và tôi tin rằng ở đâu đó giữa tiếng gió và ánh lửa, những mầm mống đầu tiên của văn minh chia sẻ, ghi nhớ, phối hợp và bảo vệ đã nảy trồi trong những đêm rất giống đêm nay. Trên thảo nguyên châu Phi, ranh giới giữa một món quà và một lời nguyền là gì? Đối với tổ tiên đang đói khát của chúng ta, một vạt nấm sặc sỡ hiện ra như một phép màu, một lời hứa hẹn cho sự sống. Họ đã ăn mừng mà không biết rằng họ vừa nuốt chửng bản án tử hình của chính mình. Khi niềm vui biến thành nỗi đau tột cùng, khi sự sống bị đếm ngược từng giây, liệu trí tuệ sơ khai và ký ức của tổ tiên có đủ để chiến thắng liều thuốc độc của tự nhiên? Hãy cùng chứng kiến bài học sinh tử đầu tiên, khoảnh khắc y học của nhân loại được khai sinh từ chính sự tuyệt vọng. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn của châu Phi. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, biến những hòn đá thành chảo lửa và khiến không khí bắt đầu rung lên vì nóng. Giữa khung cảnh khắc nghiệt đó, bộ tộc người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của loài người chúng ta, lại bắt đầu cuộc hành trình đi tìm thức ăn, một cuộc đấu tranh không hồi kết để sinh tồn. Họ là những người tối cổ, một mắt xích quan trọng trong chuỗi tiến hóa vĩ đại. Dù trên cơ thể vẫn còn mang dấu tích của vượn, nhưng họ đã là người. Họ đi đứng bằng hai chân, giải phóng cho đôi tay để chế tạo công cụ và kiếm tìm thức ăn. Họ là một gia đình, một bộ tộc nhỏ bé gồm 5 người, một tổ chức xã hội đầu tiên của loài người, gắn kết với nhau bằng quan hệ ruột thịt và bằng chính cuộc đấu tranh sinh tồn hàng ngày. Họ đi dọc theo một con đường mòn mờ nhạt, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật thường đi qua. Đôi mắt họ không ngừng quét khắp nơi, cảnh giác với mọi tiếng động, mọi bóng dâm đáng ngờ, bởi họ biết rằng trên thảo nguyên này, kiến thức chính là sự sống. Đi được một đoạn khá xa, khi cơn đói đã bắt đầu cồn cào, bất ngờ họ thấy rất nhiều những cây nấm sặc sỡ mọc lên từ một khoảnh đất ẩm ướt. Chúng có màu đỏ rực, màu vàng tươi, điểm xuyết những chấm trắng trông vô cùng bắt mắt. Đối với những sinh vật đang bị cơn đói hành hạ, đây là một phát hiện không thể tuyệt vời hơn. Sự thôi thúc của dạ dày trống rỗng đã lấn át đi mọi sự nghi ngờ. Họ dừng lại, niềm vui khôn xiết hiện rõ trên khuôn mặt lấm lem bụi đất. Không một chút do dự, họ bắt đầu hái những cây nấm và ăn một cách ngon lành.
Họ vừa ăn uống vừa nói chuyện vui vẻ. Những âm thanh và cử chỉ đơn giản thể hiện sự hân hoan. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, họ đã quên đi sự khắc nghiệt của cuộc sống, chỉ còn lại niềm vui của một bữa ăn bất ngờ. Sau hồi lâu ăn uống no nê, họ lại bắt đầu di chuyển ra con suối gần đó để uống nước, một thói quen để đảm bảo cơ thể không bị mất nước dưới cái nắng gay gắt. Ra đến suối, họ vụt mặt xuống dòng nước mát lạnh để uống. Nhưng khi họ vừa uống nước được một lúc thì bất ngờ một người trong nhóm ôm bụng và quỳ xuống, gầm lên những tiếng đau đớn. Ngay sau đó, người thứ hai và người thứ ba cũng có những triệu chứng tương tự. Cơn đau quặn thắt do nấm có độc gây ra đang hành hạ họ. Khuôn mặt họ tái đi, mồ hôi túa ra như tắm, cơ thể co giật trong đau đớn. Hai người còn lại thấy vậy thì vô cùng kinh hoàng và hoang mang. Họ nhìn những người thân của mình đang quằn quại trên mặt đất và biết rằng nếu không làm gì đó, cái chết sẽ đến rất nhanh. Đây là một thực tế tàn khốc của thời Nguyên Thủy, nơi một sai lầm nhỏ có thể xóa sổ phần lớn bộ tộc. Đây là khoảnh khắc mà sự tiến hóa của bộ não, với thể tích hộp sọ đã khá lớn và trung tâm phát tiếng nói đang dần hình thành, phát huy tác dụng. Trong tâm trí họ, ký ức của những thế hệ đi trước, những bài học sinh tử của cha ông được truyền lại qua những đêm dài bên đống lửa, qua những âm thanh và cử chỉ đơn giản nhưng chứa đựng cả một kho tàng kinh nghiệm chợt trỗi dậy. Có một loại cây có thể giải được nhiều loại độc. Hai người nhìn nhau, không cần nói một lời, họ đã hiểu phải làm gì. Họ chạy đi, lao vào thảo nguyên để tìm cây thuốc giải độc. Hai người chạy một đoạn, đôi mắt đảo liên tục, tìm kiếm trong vô số các loài thực vật. Và rồi, thứ họ tìm kiếm cũng xuất hiện. Những cây gai lá nó, một loại cây có lá dày, màu xanh sẫm, viên lá đầy những gai nhọn. Đó chính là thứ họ tìm kiếm lúc này. Không một giây chần chừ, hai người vội vàng hái một ít lá, nhai nát và ăn luôn tại chỗ. Có lẽ là để thử độc tính hoặc để cơ thể có sức chống chọi. Sau khi chắc chắn rằng nó an toàn, họ tiếp tục hái 2 nắm to, rồi vội vã quay lại chỗ con suối. Khi họ quay lại, tình trạng của 3 người kia đã tệ hơn rất nhiều. Họ gần như đã bất tỉnh vì đau đớn. Hai người vội vàng nhai nát lá cây, vắt lấy nước và đổ vào miệng cho từng người. Đây không chỉ là một hành động bản năng, nó là sự chăm sóc, là tình thương, là sự gắn kết xã hội đã bắt đầu nảy mầm trong những cộng đồng người đầu tiên. Thời gian trôi đi chậm chạp và căng thẳng. Sau một lúc lâu, phép màu đã xảy ra. Cơn đau của 3 người từ từ dịu đi, hơi thở của họ trở nên đều đặn hơn. Họ từ từ tỉnh lại, dù cơ thể vẫn còn rất yếu. Họ đã được cứu sống. Cả 5 người ngồi nghỉ ngơi trên bờ suối một lúc lâu, không ai nói gì, chỉ có tiếng thở phào nhẹ nhõm và ánh mắt biết ơn nhìn nhau. Sau đó, họ lại quay lại thảo nguyên, không phải để tìm kiếm thức ăn nữa, mà là để tìm một nơi an toàn để nghỉ ngơi. Đi được một đoạn, họ thấy một gốc cây to, rợp bóng mát. Họ quyết định vào đó nghỉ mệt. Dù đã giải được độc, nhưng cơ thể của cả 5 người, đặc biệt là 3 người bị ngộ độc, vẫn còn bị ảnh hưởng nặng nề. Cơn đau đã qua đi, nhưng sự mệt mỏi và suy nhược thì vẫn còn đó. Họ quyết định dừng chân tại gốc cây này để nghỉ ngơi và bàn kế hoạch cho lần đi tìm kiếm thức ăn sau. Họ ngồi dưới gốc cây, nhìn nhau. Bài học ngày hôm nay quá đắt giá. Họ đã học được rằng không phải thứ gì trong tự nhiên cũng có thể ăn được. Những thứ có màu sắc sặc sỡ, bắt mắt đôi khi lại chính là lời cảnh báo của tử thần. Đây chính là vai trò tối quan trọng của lao động và sự khám phá trong quá trình hình thành loài người, giúp con người từng bước khám phá, cải tạo thiên nhiên để phục vụ cuộc sống của mình. Từ nay, họ sẽ phải cẩn thận hơn, họ sẽ phải ghi nhớ hình dạng của những cây nấm độc và truyền lại kiến thức này cho thế hệ sau. Đây là sự ra đời của khoa học thực nghiệm sơ khai nhất, quan sát, thử nghiệm, mắc sai lầm và rút ra kết luận để sinh tồn. Kiến thức này được trả giá bằng chính mạng sống, sẽ trở thành một di sản vô giá, một phần của văn hóa bộ tộc. Nó không chỉ giúp họ sống sót,
mà còn giúp đời sống vật chất và tinh thần của họ ngày càng ổn định và tiến bộ hơn. Đó là một bước tiến nhỏ, nhưng là một bước tiến vĩ đại trong hành trình chinh phục tri thức và sinh tồn của loài người. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy, để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Mưa lất phất phủ nhẹ nhàng lên thảo nguyên rộng lớn, làm ẩm ướt từng ngọn cỏ non và điểm xuyết những giọt nước long lanh như những viên ngọc nhỏ trên mặt lá. Bầu trời xám chì nặng trĩu, những đám mây dày đặc kéo đến như muốn che phủ hết cả vùng đất mênh mông này. Trong không gian mờ ảo của sương mù còn vương vấn, từ cửa hang đá thấp, 4 bóng người tiền sử, những tổ tiên dũng cảm của loài người, lặng lẽ bước ra, bắt đầu một ngày mới đầy thử thách cho hành trình sinh tồn của mình. Họ là những tổ tiên loài người thuộc giống Homo habilis, sinh sống hơn 2 triệu năm trước trên những đồng cỏ và rừng rậm châu Phi. Đây là những bước chân đầu tiên trên hành trình tiến hóa dài lâu của nhân loại. Họ biết đứng thẳng, biết sử dụng đá làm công cụ, biết chế tác gậy nhọn, biết sợ bóng tối và dựa vào nhau để vượt qua hiểm nguy. Những kẻ đầu tiên ấy, dù vóc dáng còn thấp bé, nhưng đã mang trong mình trí tuệ và bản năng sinh tồn, hai yếu tố nối dài sự sống cho bao thế hệ tổ tiên loài người về sau. Bàn chân trần của họ chạm xuống lớp bùn lạnh ẩm, mỗi bước đi là một tiếng lép nhẹp nhỏ vang lên giữa không gian tĩnh lặng rộng lớn. Hơi thở họ hòa vào gió, tan dần trong sương sớm, tạo nên một nhịp sống thầm lặng của những con người nguyên thủy. Sự kết nối giữa người với thiên nhiên, giữa những thành viên trong nhóm, chính là sợi dây vô hình nhưng bền chặt, kéo dài suốt hàng triệu năm trong lịch sử tổ tiên loài người. Trước mắt họ là một ngày mới với hai mục tiêu giản đơn nhưng quyết định sự sống còn, tìm thức ăn và trở về an toàn. Họ di chuyển trong sự im lặng tuyệt đối, như những bóng ma lặng lẽ len lỏi qua vùng đất hoang sơ, chưa từng có dấu chân người. Người đi đầu khéo léo ngửi mùi gió, tìm kiếm dấu hiệu của con mồi hoặc mối nguy hiểm, trong khi người phía sau quan sát kỹ mặt đất, từng dấu chân, từng vết cỏ bị xáo trộn, từng tiếng động nhỏ nhất trong thiên nhiên. Mùi lá mục và mùi da thú ẩm ướt đọng trong không khí, nặng nề như báo hiệu một điều gì đó lớn lao đang ẩn mình trong bóng râm. Họ không nói lời nào, chỉ trao nhau những ánh mắt đầy cảnh giác, thứ bản năng còn sót lại sau hàng ngàn năm tiến hóa của tổ tiên loài người. Trên con đường mòn nhỏ, những sinh vật nhỏ bé như côn trùng, ếch nhái, chim chóc đều tìm nơi trú mưa dưới những tà lá rộng lớn, nép mình trước sự thay đổi của thời tiết. Thảo nguyên không bao giờ ngủ yên, mỗi sinh vật đều có cách riêng để bảo toàn mạng sống của mình. Trên đường đi, 4 người tổ tiên loài người bắt gặp một cây cổ thụ lớn với những cành lá rậm rạp và vô số quả chín mọng, đủ màu sắc treo lủng lẳng trên cành. Từ hàng triệu năm trước, tổ tiên loài người đã biết tận dụng nguồn thực phẩm tự nhiên như trái cây, hạt, củ để duy trì sự sống trước khi phát triển kỹ năng săn bắt và trồng trọt. 4 người dừng chân bên gốc cây, hái vài quả chín mọng để ăn tạm, lấy sức cho hành trình còn dài phía trước. Họ ngồi quây quần, chia sẻ những miếng quả ngọt mát, cảm nhận chút niềm vui giản dị giữa thiên nhiên hoang sơ, giữa những bài học sinh tồn truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Sau khi no đủ, họ lại tiếp tục bước đi, ánh mắt không ngừng quan sát, tinh thần cảnh giác vẫn luôn hiện hữu trong từng cử động. Những bài học về sự sống còn đã được tổ tiên truyền lại từ thuở hồng hoang. Bỗng nhiên, trước mặt họ hiện lên những dấu chân in sâu trên nền đất bùn ẩm ướt. Những vết chân lớn, rõ nét khiến 4 người dừng lại. Ánh mắt họ lóe lên niềm hy vọng và kích thích. Đây có thể là dấu hiệu của một con mồi lớn, một món ăn quý giá cho bữa ăn sắp tới. Họ quyết định lần theo từng dấu vết một, dù rằng những dấu chân ấy kéo dài khá xa, xuyên qua những bụi rậm, những gò đất và thảm cỏ dày đặc. Càng đi sâu vào, cảnh vật xung quanh càng trở nên bí ẩn và đáng sợ. Ở bìa rừng, những tán cây rậm rạp che khuất ánh sáng,
khiến không khí càng thêm ẩm ướt và âm u. Nhưng bản năng sinh tồn cùng sự tò mò đã thôi thúc những tổ tiên loài người tiến bước, mặc cho những nguy hiểm rình rập phía trước. Bất ngờ, một con lười đất khổng lồ xuất hiện giữa vùng trảng cỏ, một sinh vật to lớn, bộ lông xù xì và bờm rậm rạp che phủ thân hình hùng vĩ, cao hơn nhiều so với những người Homo habilis đang đứng đối diện. Con vật chậm rãi nhưng đầy uy lực, với những bước chân nặng nề tạo nên tiếng động vang vọng. Không chần chừ, nó lao tới tấn công 4 người, dường như xem họ như kẻ thù xâm nhập lãnh thổ của mình. Cuộc chiến bắt đầu trong sự hỗn loạn và nguy hiểm. 4 tổ tiên loài người dùng mọi công cụ thô sơ và kỹ năng chiến đấu để tự vệ. Họ ném đá, đâm gậy, phối hợp nhịp nhàng như những chiến binh bản địa, nhưng vẫn không thể nào chống lại sức mạnh vượt trội của con lười đất. Biết mình không thể thắng, 4 người quyết định bỏ chạy, giữ lấy mạng sống để còn tiếp tục cuộc hành trình sinh tồn. Con lười đất không chịu buông tha, nó gầm lên dữ dội và đuổi theo từng bước chân họ. Tiếng gầm vang vọng khắp thảo nguyên, khiến không gian như rung chuyển dưới sức mạnh của sinh vật khổng lồ. Nhưng sau một đoạn đường dài rượt đuổi, nhận ra không thể bắt kịp, nó đành bỏ cuộc, quay trở về khu vực của mình. Trên đường chạy trốn, 4 người phát hiện một cái hang lớn, đủ rộng để họ có thể trú ẩn an toàn khỏi con lười đất và tránh mưa. Họ nhanh chóng tìm cách bảo vệ nhau, chui vào hang, nơi gió mưa không thể làm tổn thương. Trong hang, họ ngồi lại, chia sẻ những câu chuyện vui vẻ, tạm quên đi những lo âu vừa trải qua. Chính những khoảnh khắc yên bình ấy, nơi hang đá tối, là lúc tổ tiên loài người kết nối, truyền đạt kinh nghiệm và bồi đắp niềm tin vào ngày mai. Thời gian trôi qua, mưa bên ngoài bắt đầu tạnh và ánh mặt trời dần lan tỏa ánh sáng ấm áp. 4 người nạp lại sức lực, chuẩn bị tinh thần cho những thử thách phía trước. Họ quyết định tiếp tục cuộc hành trình, bước ra khỏi hang với sự tự tin và quyết tâm mới. Như bao thế hệ tổ tiên loài người, từng vượt qua biết bao thử thách để tồn tại. Đi được một đoạn khá xa, họ bắt gặp một cái cây to. Lần này không có quả chín, mà là những chồi lá non xanh mơn mởn, mọc sum xuê dưới ánh nắng mới. Cơn đói đang cào xé trong bụng, khiến họ không thể cưỡng lại. 4 người quyết định ngồi dưới bóng cây để hái lá ăn tạm. Họ vừa ăn vừa trò chuyện, chia sẻ kế hoạch và bày mưu cho những chuyến đi săn tìm thức ăn trong tương lai gần, tiếp nối truyền thống đoàn kết và sáng tạo của tổ tiên loài người. Họ bàn bạc về việc chế tác thêm công cụ, tận dụng đá và gỗ cứng để làm vũ khí tốt hơn. Một người kể lại chuyện tổ tiên xa xưa từng đánh đuổi báo đốm bằng cách nhóm lửa và tạo tiếng động lớn. Người khác nhắc đến phương pháp xóa dấu vết để tránh thú dữ, hay cách nhận biết cây cỏ độc trong rừng sâu. Những câu chuyện ấy, dẫu giản dị, chính là kho tàng tri thức được truyền lại từ bao thế hệ tổ tiên loài người, giúp họ vững vàng bước tiếp trong hành trình dài phía trước. Khi cơn đói tạm lắng, 4 người lại đứng dậy, lau sạch bùn đất trên tay chân, chuẩn bị cho đoạn đường tiếp theo. Họ nhìn về phía xa, nơi thảo nguyên vẫn trải dài bất tận. Những đám mây đã bắt đầu tan dần, nhường chỗ cho ánh sáng vàng nhẹ của buổi trưa. Tinh thần đoàn kết, sự sẻ chia và khát vọng sống còn tiếp tục thắp sáng ánh mắt của những tổ tiên loài người, dù trước mặt còn vô vàn thử thách. Cuộc sống của tổ tiên loài người trên thảo nguyên rộng lớn này là một chuỗi những ngày miệt mài, đầy thử thách, nhưng cũng tràn ngập sự gắn kết, hy vọng và sáng tạo. Họ hiểu rằng mỗi bước đi, mỗi quyết định đều là một phần của hành trình sinh tồn không ngừng nghỉ, là minh chứng cho sự kiên cường và khôn ngoan vượt thời gian. Và như thế, họ tiếp tục bước về phía trước, giữa vùng đất bao la, với niềm tin vững chắc vào ngày mai, vào sự sống và tương lai của chính mình. Một hành trình dài được tiếp nối, mở ra từ biết bao tổ tiên loài người xa xưa. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người.
trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn của châu Phi, cái nôi của nhân loại. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, đánh thức những sinh vật đã quen với sự khắc nghiệt. Từ một hang đá nhỏ, 5 người Homo habilis lần lượt bước ra, nheo mắt trước ánh sáng chói chang. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, duỗi những cơ bắp mệt mỏi sau một đêm dài, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất, và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 5 người đi dọc theo một con đường mòn quen thuộc, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật đã đi qua. Đây là con đường của sự sống, dẫn đến những đồng cỏ và nguồn nước, nhưng cũng là con đường của hiểm nguy, nơi những kẻ săn mồi thường rình rập. Họ đi khá xa, đôi chân trần đã quen với mặt đất khô cằn, đôi mắt không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu nào của con mồi. Xung quanh họ chỉ có một màu vàng úa của cỏ cháy và những bụi cây còi cọc. Sự sống dường như rất hiếm hoi. Khi mặt trời đã lên cao, một người trong nhóm chỉ tay về phía xa. Một ngọn núi đá cao sừng sững hiện ra, nổi bật trên đường chân trời. Một ý tưởng lóe lên trong đầu người trưởng nhóm. Thay vì cứ đi lang thang một cách vô định, họ sẽ trèo lên đỉnh núi đó. Từ trên cao, họ có thể quan sát được một vùng rộng lớn hơn, dễ dàng phát hiện ra những đàn thú hay những khu vực có tiềm năng hơn. Đó là một quyết định thể hiện tư duy chiến lược, một bước tiến quan trọng trong quá trình tiến hóa quyết định tìm đường trèo lên. Cuộc leo núi không hề dễ dàng. Họ phải bám vào những mỏm đá sắc nhọn, luồn lách qua những khe nứt hẹp. Mồ hôi chảy ròng ròng, nhưng không ai bỏ cuộc. Cuối cùng, sau rất nhiều nỗ lực, họ cũng đã lên đến đỉnh. Họ ngồi nghỉ mệt, thở hổn hển, và rồi họ nhìn xuống. Khung cảnh hiện ra trước mắt họ thật không thể tin được. Phía bên kia của ngọn núi, trải dài trước mắt họ, không phải là thảo nguyên khô cằn, mà là một thung lũng xanh mướt, một khu cỏ xanh tươi tốt, cây cối tùm, và một dòng sông uốn lượn như một dải lụa bạc. Họ có thể thấy những đàn thú đang thong dong gặm cỏ, những đàn chim bay lượn. Nơi đó giống như một thiên đường, một ốc đảo của sự sống giữa vùng đất chết. Niềm hy vọng bùng lên mạnh mẽ. Họ không nghỉ ngơi lâu, sự háo hức đã thôi thúc họ đi xuống. Con đường xuống núi dễ dàng hơn nhiều. Khi đặt chân xuống thung lũng, đập vào mắt họ là một màu xanh mướt của cỏ cây, một cảm giác mát mẻ và trong lành mà họ đã không cảm nhận được từ rất lâu. Họ đi được một đoạn, và rồi họ nghe thấy tiếng chí chóe vui vẻ. Họ lần theo âm thanh và thấy một cảnh tượng tuyệt vời. Một cái cây lớn đang trĩu quả, những quả màu đỏ mọng, và trên cây, một đàn khỉ đang vui vẻ chuyền cành, hái và ăn những quả ngon lành đó. Không một chút do dự, 5 người chạy nhanh đến. Đàn khỉ thấy có người lạ liền kêu lên và bỏ chạy vào sâu trong rừng. Nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Cả một cây đầy quả đang chờ đợi họ. Họ trèo lên cây, hái những quả chín mọng nhất và ăn ngấu nghiến. Vị ngọt và mọng nước của quả tan trong miệng, xua tan đi cơn đói và cơn khát đã hành hạ họ bấy lâu. Đó là một bữa tiệc thực sự. Sau khi đã ăn uống no nê và nghỉ ngơi đầy đủ dưới bóng cây, họ lại tiếp tục cuộc hành trình. Dù đã có quả cây, nhưng bản năng săn bắt và nhu cầu về protein từ thịt vẫn thôi thúc họ tìm kiếm một con mồi lớn hơn, đủ để mang về cho cả bộ tộc. Họ đi sâu hơn vào khu rừng ven sông. Đi được một đoạn, bất ngờ một tiếng gầm trầm và đầy uy lực vang lên, làm rung chuyển cả không gian. Mọi âm thanh khác đều im bặt. Chúa Sơn Lâm đã xuất hiện, một con hổ to lớn với bộ lông vằn vện tuyệt đẹp nhưng đầy chết chóc, từ từ bước ra từ một bụi cây. Nó quay lại, và đôi mắt của nó bắt gặp 5 người Homo habilis đang theo dõi nó sau một bụi cây khác. Nó gầm lên một tiếng nữa, lần này là một lời đe dọa trực tiếp. Và rồi, cuộc rượt đuổi bắt đầu. 5 người hoảng hốt bỏ chạy. Con hổ lao theo sau với tốc độ kinh hoàng. Họ chạy thục mạng, luồn lách qua những thân cây, nhảy qua những con lạch nhỏ. Nhưng họ biết, về tốc độ, họ không thể nào so sánh được với con mãnh thú này. Sau một lúc rượt đuổi, khi khoảng cách ngày càng bị thu hẹp và hơi thở đã gần cạn kiệt, người trưởng nhóm biết rằng họ không thể chạy thoát. Tiếp tục chạy chỉ là kéo dài sự tuyệt vọng và chờ chết. Anh ta ra một quyết định táo bạo và đầy dũng cảm. Quay lại chiến đấu. Anh ta hét lên một tiếng, và cả nhóm dừng lại, quay mặt đối diện với con hổ. Con hổ cũng khựng lại. Có lẽ nó ngạc nhiên trước phản ứng của con mồi. 5 người đàn ông đã tạo thành một vòng tròn phòng thủ. Con hổ không do dự lâu, nó lao vào tấn công. Nhưng 5 người Homo habilis đã chuẩn bị sẵn sàng. Họ vừa né những cú vồ và những nhát tát chết người của con hổ, vừa dùng sức mạnh tập thể để phản công. Trong cuộc chiến sinh tử, họ dùng tất cả những gì mình có.
Họ đấm, họ đá vào những phần hông và bụng của con hổ khi nó sơ hở. Đó là một cuộc chiến hỗn loạn, nguyên thủy và đầy máu lửa. Một người bị móng vuốt của hổ cào rách một mảng da trên cánh tay, nhưng anh ta không lùi bước. Họ chiến đấu như một thể thống nhất, bảo vệ lẫn nhau, tấn công cùng một lúc. Sức mạnh của sự đoàn kết và trí thông minh khi đối mặt với nguy hiểm đã được phát huy tối đa một lúc chiến đấu không ngừng nghỉ. Con hổ to lớn cũng bắt đầu thấm mệt. Nó đã phải chịu vô số những cú đấm đá và những cú ném đá. Máu chảy ra từ nhiều vết thương. Cuối cùng, trong một khoảnh khắc quyết định, khi con hổ đang cố gắng vồ một người, hai người khác đã dùng hết sức bình sinh, đấm mạnh vào cổ và ngực nó. Con hổ gầm lên một tiếng cuối cùng, một tiếng gầm đầy đau đớn và tuyệt vọng, rồi đổ gục xuống đất. 5 người đàn ông đứng thở hổn hển, người đầy mồ hôi và máu. Họ đã làm được điều không tưởng. Họ đã hạ gục được Chúa Sơn Lâm. Niềm vui và sự tự hào trào dâng, át cả nỗi đau từ những vết thương. Công việc lại được chia nhau. 2 người đi vào rừng để lấy củi, trong khi 3 người còn lại cùng nhau kéo xác con hổ khổng lồ ra bờ sông gần đó để làm thịt. Họ dùng những mảnh đá sắc bén để lột ra và xẻ những tảng thịt ngon nhất. Khi 2 người kia mang củi về, ngọn lửa lớn đã được nhóm lên, bùng cháy rực rỡ trong ánh hoàng hôn. Những miếng thịt hổ tươi ngon được đặt lên trên lớp than hồng. Mỡ chảy xuống tạo ra tiếng xèo xèo vui tai và một mùi thơm quyến rũ lan tỏa khắp thiên đường nhỏ bé của họ. Họ ngồi quây quần bên đống lửa, ăn uống vui vẻ. Vị thịt hổ dù hơi dai nhưng lại mang một hương vị đặc biệt, hương vị của chiến thắng, của lòng dũng cảm và của sự sống còn. Họ kể lại cho nhau nghe về cuộc chiến, về sự sợ hãi và về khoảnh khắc họ đã cùng nhau hạ gục con mãnh thú bên đống lửa, bụng no và lòng đầy tự hào. Họ đã không chỉ tìm thấy thức ăn, họ đã chinh phục được một trong những kẻ săn mồi đáng sợ nhất. Đó là một bước tiến nữa trong hành trình dài của nhân loại. Một hành trình từ những sinh vật yếu đuối trở thành những người chủ của hành tinh này. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên châu Phi rộng lớn. Những tia nắng đầu tiên xuyên qua màn sương mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, đánh thức sự sống sau một đêm dài. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió xào xạc qua những lùm cỏ cao tạo nên một bản giao hưởng hoang dã của buổi bình minh. Từ một khu trại nhỏ được dựng tạm bằng cành cây và da thú, 4 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, hít thở không khí trong lành, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Nhưng họ không đơn độc. Bên cạnh họ, 3 sinh vật khác cũng đang duỗi mình, vẫy đuôi trong sự háo hức. Đó là 3 người bạn 4 chân, 3 chú chó đã được thuần hóa, những đồng minh trung thành trong cuộc đấu tranh sinh tồn khắc nghiệt. Mối quan hệ giữa người và chó, một trong những liên minh vĩ đại nhất trong lịch sử tự nhiên, đã bắt đầu nảy mầm từ chính những bộ tộc như thế này. Những chú chó không chỉ là bạn, chúng là đôi tai, là chiếc mũi, là những người thợ săn phụ trợ không thể thiếu. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất. Cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 4 người đàn ông và 3 chú chó chạy lon ton bên cạnh, thỉnh thoảng lại dừng lại, đánh hơi không khí. Họ đi khá xa, băng qua những đồng cỏ trải dài, vượt qua những con dốc thoai thoải. Mặt trời dần lên cao, cái nóng bắt đầu trở nên gay gắt. Bất ngờ, một trong 3 chú chó khựng lại, đôi tai vểnh lên, cơ thể căng ra. Nó lặng lẽ gầm gừ một tiếng nhỏ. Những người đàn ông lập tức hiểu ra tín hiệu. Họ cúi thấp người xuống, nấp sau một lùm cây và nhìn theo hướng chú chó đang cảnh báo. Trước mắt họ, cách đó không xa,
là một đàn dê núi đang thong dong gặm cỏ. Cả đàn có khoảng hơn chục con, một nguồn thức ăn béo bở và đầy hứa hẹn. Trưởng nhóm ra hiệu bằng tay. Một kế hoạch nhanh chóng được hình thành trong im lặng. Họ từ từ tiến đến, di chuyển ngược chiều gió, để đàn dê không ngửi thấy hơi người. Bà chú chó, như hiểu ý chủ, cũng lặng lẽ bò theo, áp sát thân mình xuống mặt đất. Nhưng một con dê đầu đàn cảnh giác đã phát hiện ra sự chuyển động. Nó kêu lên một tiếng báo động, và ngay lập tức cả đàn dê bỏ chạy. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. 4 người đàn ông và 3 chú chó lao lên với tốc độ tối đa. Đây là lúc sức mạnh của sự hợp tác được thể hiện rõ nhất. Những người đàn ông với sức bền của mình đuổi theo từ phía sau, trong khi 3 chú chó với tốc độ vượt trội chia làm 2 hướng, chạy vòng để chặn đầu đàn dê. Tiếng sủa vang dội, tiếng chân người dồn dập và tiếng móng dê hoảng loạn tạo nên một khung cảnh hỗn loạn nhưng đầy tính toán. Kế hoạch đã thành công. 3 chú chó đã chặn được đường chạy của đàn dê, dồn chúng vào một khu vực có nhiều đá tảng khiến chúng không thể chạy thoát. 4 người đàn ông nhanh chóng áp sát, tạo thành một vòng vây vững chắc. Đàn dê hoảng loạn, chạy vòng quanh trong tuyệt vọng. Trong sự hỗn loạn đó, 3 con dê yếu thế hơn đã bị tách ra khỏi đàn. Chúng bị bao vây hoàn toàn và không còn đường phản kháng. 3 người đàn ông nhanh chóng lao vào, dùng sức mạnh và kỹ năng để khống chế 3 con dê. Người còn lại, người trưởng nhóm, đứng ở ngoài, tay cầm giáo, cảnh giác quan sát mọi thứ xung quanh, đảm bảo không có kẻ săn mồi nào khác bị thu hút bởi cuộc đi săn. Sau khi đã hạ gục 3 con dê, họ reo hò trong im lặng, một cử chỉ ăn mừng đầy tự hào. 3 người mỗi người khiêng một con dê lên vai. Con mồi khá nặng, nhưng niềm vui của một cuộc đi săn thành công đã tiếp thêm sức mạnh cho họ. Người trưởng nhóm đi đầu, dẫn đường trở về, trong khi 3 chú chó chạy xung quanh, vừa cảnh giới vừa vẫy đuôi vui mừng. Họ đi được một đoạn khá xa, khi mồ hôi đã bắt đầu thấm đẫm lưng áo ra. Bất ngờ, người trưởng nhóm giơ tay ra hiệu dừng lại. 3 chú chó cũng đồng loạt dừng lại, gầm gừ nhìn về phía trước. Từ sau một tảng đá lớn, một sinh vật khổng lồ từ từ xuất hiện. Đó là một con thằn lằn khổng lồ, có lẽ là một loài varan tiền sử, dài hơn 6 mét, với lớp vảy cứng như đá và cái lưỡi chẻ đôi liên tục thụt ra thụt vào để đánh hơi. Đôi mắt lạnh lẽo của nó nhìn chằm chằm vào 3 con dê trên vai họ. Nó đang chặn đường và muốn cướp chiến lợi phẩm của họ. Không một lời cảnh báo, con thằn lằn lao tới. 4 người đàn ông lập tức đặt những con dê xuống và hình thành một hàng rào phòng thủ. 3 chú chó dũng cảm lao lên trước, sủa vang trời để đối đầu với con quái vật. Cuộc chiến nổ ra. Con thằn lằn quật mạnh cái đuôi đầy uy lực của nó, tạo ra một tiếng gió vun vút. Nhưng 4 người và 3 chú chó đã quá quen với việc chiến đấu cùng nhau. Những chú chó nhanh nhẹn né tránh và liên tục cắn vào chân sau của con thằn lằn, khiến nó mất tập trung và đau đớn. Trong khi đó, 4 người đàn ông với những ngọn giáo đá sắc bén đã đồng loạt tấn công. Họ đâm vào những phần da mềm hơn ở dưới cổ và bụng của con thằn lằn. Sau một lúc chiến đấu quyết liệt, con thằn lằn đã dính vài vết thương sâu. Máu bắt đầu chảy ra. Nó nhận ra rằng đây không phải là những con mồi dễ sơi. Đối thủ của nó là một đội quân có tổ chức, thông minh và cực kỳ nguy hiểm. Con thằn lằn biết mình không phải là đối thủ. Nó rít lên một tiếng giận dữ cuối cùng rồi quay đầu bỏ chạy, biến mất vào những kẽ đá. 4 người thở phào nhẹ nhõm. Họ kiểm tra những chú chó của mình. May mắn là không có con nào bị thương nặng. Họ lại khiêng 3 con dê lên vai và tiếp tục hành trình trở về. Cuộc chạm trán bất ngờ càng làm cho chiến thắng của họ thêm phần ý nghĩa. Họ đi đến một con suối gần đó, nơi có dòng nước trong vắt và những bóng cây mát rượi. Đây là địa điểm lý tưởng để xử lý chiến lợi phẩm. Họ bắt đầu mổ thịt những con dê. Công việc được phân chia một cách tự nhiên. 2 người dùng dao đá sắc bén để lột da và xẻ thịt. 2 người còn lại đi vào khu rừng thưa gần đó để kiếm củi. Chẳng mấy chốc, thịt đã được xẻ xong và một đống củi khô lớn cũng đã được mang về. Ngọn lửa được nhóm lên một cách thành thạo. Những tia lửa từ 2 viên đá lửa bén vào đám bùi nhùi khô, khói bốc lên, và rồi một ngọn lửa ấm áp bùng cháy.
Họ xiên những miếng thịt dê tươi ngon vào những cành cây và đặt lên trên lớp than hồng rực. Mỡ dê bắt đầu nhỏ xuống, tạo ra tiếng xèo xèo vui tai và một mùi thơm quyến rũ lan tỏa khắp không gian. Khi thịt đã chín vàng, người trưởng nhóm lấy một miếng thịt lớn nhất, thơm nhất, đặt lên một phiến lá rộng và đưa cho ba chú chó. Những người bạn bốn chân trung thành xứng đáng được thưởng công đầu tiên. Chúng vẫy đuôi mừng rỡ và bắt đầu bữa tiệc của mình. Sau đó, bốn người mới quây quần bên nhau. Họ xé từng miếng thịt nóng hổi, ăn một cách ngon lành. Vị ngọt của thịt dê hòa quyện với mùi khói của củi, tạo nên một hương vị tuyệt vời của sự sống, của chiến thắng. Họ ăn uống vui vẻ, dùng cử chỉ và những âm thanh đơn giản để kể lại cuộc rượt đuổi, cuộc chiến với con thằn lằn khổng lồ. Đó không chỉ là một bữa ăn, đó là một nghi lễ, một sự tôn vinh cho sức mạnh của sự hợp tác, của trí tuệ và đặc biệt là của tình bạn giữa người và chó. Trong thế giới hoang dã khắc nghiệt này, chính liên minh đặc biệt đó đã mang lại cho Homo habilis một lợi thế quyết định, giúp họ không chỉ tồn tại mà còn vươn lên, đặt những viên gạch đầu tiên cho nền móng của nền văn minh nhân loại. Trong kỳ băng hà lạnh giá, khi cái đói đồng nghĩa với cái chết trắng, tổ tiên loài người đã đưa ra một quyết định không tưởng, không phải săn một con hươu, không phải tìm một vài củ rễ. Họ quyết định thách thức chính gã khổng lồ của thời tiền sử, voi ma mút, bằng một ngọn giáo thô sơ và ý chí sắt đá. Liệu năm sinh vật nhỏ bé có thể hạ gục một ngọn núi bằng xương bằng thịt? Đây không chỉ là một cuộc đi săn, đây là chiến dịch vĩ đại nhất, một canh bạc sinh tử để giành lấy sự sống cho cả mùa đông. Hãy cùng chúng tôi theo chân tổ tiên loài người để lạc vào một thế giới toàn băng tuyết này. Mùa đông lại kéo về, những bông tuyết dày đặc rơi trắng xóa cả thảo nguyên hoang vu. Cây cối gầy guộc chỉ còn trơ lại những cành khô run rẩy trong gió lạnh. Giữa khung cảnh băng giá đó, 5 người Homo habilis, những tổ tiên sơ khai của loài người, vẫn phải rời khỏi nơi trú ẩn ấm áp trong hang đá. Họ quấn quanh mình những tấm da thú thô sơ, bước đi chật vật trong lớp tuyết dày để tìm kiếm chút thức ăn hiếm hoi còn sót lại. Cơn gió buốt cắt vào da thịt, nhưng đôi mắt của họ vẫn ánh lên ý chí sinh tồn mãnh liệt. Trong mùa đông khắc nghiệt, chỉ có sự đoàn kết và bản năng mạnh mẽ mới giúp họ vượt qua bóng tối và đói rét đang bủa vây từ phía. Họ đi vô định trên tuyết, mỗi bước chân lún sâu xuống lớp tuyết lạnh lẽo, mong rằng sẽ kiếm được thứ gì đó để làm thức ăn. Cơn đói là một kẻ thù thường trực, nó gặm nhấm cơ thể họ, khiến mỗi bước đi càng thêm nặng nề. Đi được một đoạn, họ thấy rất nhiều những con thú lớn khác cũng đang đi tìm thức ăn như họ. Một con gấu đang lết từng bước trên tuyết, một con chó sói đang lần theo mùi để tìm con mồi. Mùa đông không chừa một ai, tất cả mọi sinh vật đều đang trong cuộc chiến sinh tồn của riêng mình. Nhưng 5 người Homo habilis biết rằng để sống sót qua mùa đông dài, một vài con mồi nhỏ là không đủ. Họ cần một thứ gì đó lớn hơn. Người trưởng nhóm, một người đàn ông lớn tuổi và giàu kinh nghiệm, đã chỉ tay về phía một sinh vật khổng lồ đang di chuyển chậm chạp ở phía xa. Họ quyết định chọn con mồi lớn nhất đó để làm lương thực dự trữ cho cả mùa đông. Đó là một quyết định táo bạo, một canh bạc với tử thần. Nhưng để có được phần thưởng lớn, họ phải chấp nhận rủi ro lớn. Và rồi, họ bắt đầu chuẩn bị vũ khí. Họ đi đến một cái cây to, một người đàn ông trẻ và nhanh nhẹ nhất trèo lên, dùng hết sức để bẻ một cành cây vừa tay và cứng cáp. Sau đó, họ dùng một mảnh đá sắc cạnh để vót nhọn một đầu, rồi tìm một viên đá lửa khác, đập vỡ nó để tạo ra một mũi nhọn sắc bén. Cuối cùng, họ dùng những sợi gân động vật khô mà họ luôn mang theo bên mình để buộc viên đá nhọn vào đầu gậy, tạo ra một cây giáo thô sơ nhưng chết người. Xong xuôi, họ tìm đến con mồi lớn nhất mà họ đã nhắm tới. Khi đến gần, sự vĩ đại của nó khiến họ phải nín thở. Đó là một con voi ma mút cổ đại khổng lồ, với bộ lông dày và dài, cặp ngạc cong vút như hai lưỡi hái của tử thần.
Không một chút sợ hãi, họ gầm lên, không phải để dọa con thú, mà là để lấy dũng khí cho chính mình và lao vào tấn công. Cuộc chiến bắt đầu. Con voi ma mút gầm lên một tiếng giận dữ khi bị những sinh vật bé nhỏ tấn công. Nó vung chiếc vòi dài của mình như một cây roi khổng lồ, cố gắng đập nát những kẻ phiên nhiễu. Nhưng 5 người di chuyển rất nhanh nhẹn, họ tản ra, liên tục thay đổi vị trí. Họ thực hiện một chiến thuật đã được rèn giũa qua nhiều cuộc đi săn. 2 người chạy phía trước, la hét và ném những cục tuyết để thu hút sự chú ý của con voi. 3 người còn lại, trong đó có người cầm ngọn giáo, tiếp cận từ hai bên và phía sau, nhắm vào đôi chân to lớn của nó. Ngọn giáo liên tục được đâm vào phần bắp chân và khớp gối, những nơi ít được bảo vệ nhất. Sau một cuộc chiến gian nan và đẫm máu, kéo dài tưởng như vô tận, chiến thuật của họ đã phát huy tác dụng. Con voi ma mút, sau khi dính vô số vết thương ở chân, cuối cùng cũng khuỵu xuống. Nó gầm lên một tiếng cuối cùng đầy đau đớn và tuyệt vọng, rồi từ từ đổ ập xuống, tạo ra một cơn địa chấn nhỏ trên mặt tuyết. 5 người đứng thở hổn hển, kiệt sức nhưng lòng tràn ngập niềm vui chiến thắng. Nhưng một vấn đề mới nảy sinh, con voi quá to, họ không thể nào kéo nó về hang được. Sau một hồi bàn bạc, họ quyết định làm một cái bè kéo. Họ liền đi vào khu rừng gần đó, nơi có nhiều cây to. Họ dùng cách nguyên thủy nhất để hạ cây, dùng những hòn đá sắc cạnh để đẽo liên tục vào gốc cây. Một công việc đòi hỏi sự kiên nhẫn và sức lực phi thường. Quay lại chỗ con voi, sau khi đã có được những thân cây cần thiết, họ dùng dây leo và gân động vật để kết chúng lại thành một chiếc bè kéo thô sơ. Họ cùng nhau dùng hết sức bình sinh, lăn con voi lên bè, rồi bắt đầu hành trình khênh nó về hang. Công việc được chia đều. 3 người ở lại hang, bắt đầu công việc xẻ thịt con voi, một công việc cũng không hề dễ dàng. 2 người còn lại được giao nhiệm vụ đi tìm củi để sưởi ấm và nướng thịt. 2 người đi một đoạn vào sâu trong rừng, nơi tuyết phủ ít hơn và có nhiều cành cây khô hơn. Bất ngờ, từ sau một bụi cây phủ đầy tuyết, một con gấu trắng khổng lồ xuất hiện. Nó nhìn 2 người bằng đôi mắt đen láy, coi họ như một con mồi dễ dàng. Nó lao đến tấn công. Cuộc chiến lại bắt đầu, nhưng lần này 2 người hoàn toàn bất lợi. Họ biết rằng họ không cầm theo vũ khí nên không thể làm gì được con gấu. Sau một vài nỗ lực chống trả yếu ớt, họ liền quay đầu bỏ chạy. Con gấu đuổi theo một đoạn, nhưng nó có vẻ không quá quyết tâm. Có lẽ nó chỉ muốn dọa họ ra khỏi lãnh thổ của nó. Sau một lúc, con gấu bỏ cuộc. 2 người chạy bán sống bán chết. Sau khi chắc chắn con gấu đã đi xa, họ mới dám dừng lại thở. Tim đập như trống trận, nhưng họ đã sống sót. 2 người lại tiếp tục đi kiếm củi, nhưng lần này họ cẩn thận hơn rất nhiều. Mang củi về đến hang, ngọn lửa ấm áp lại bùng lên, xua tan đi cái lạnh và bóng tối. Những miếng thịt voi tươi ngon, đỏ au, được đặt thẳng lên những hòn than hồng rực. Tiếng mỡ cháy xèo xèo, mùi thịt nướng thơm lừng lan tỏa khắp hang động. Một mùi hương của sự sống, của sự no đủ. Thịt đã chín. 5 người ngồi quây quần trong hang, cùng nhau thưởng thức chiến lợi phẩm của mình. Họ ăn uống vui vẻ và kể cho nhau nghe về chuyến săn bắt vĩ đại, về cuộc chiến sinh tử với con voi ma mút. 2 người đi kiếm củi cũng kể lại cuộc chạm trán kinh hoàng với con gấu trắng, khiến cả nhóm vừa sợ hãi vừa bật cười vì sự may mắn của họ. Đó là một chiến công vĩ đại, một bài học sinh tồn được viết bằng máu và mồ hôi, một minh chứng cho sức mạnh của sự đoàn kết và ý chí kiên cường của tổ tiên loài người. Trên thảo nguyên châu Phi, mỗi ngày là một cuộc đấu tranh. Đối với tổ tiên của chúng ta, cơn đói là kẻ thù thường trực, nhưng đôi khi có những kẻ thù còn đáng sợ hơn. Khi một cuộc đi săn bắt đầu bằng một cuộc chạy trốn để giữ lấy mạng sống, khi sức mạnh của tự nhiên buộc họ phải ẩn mình trong sợ hãi, liệu ý chí sinh tồn có còn đủ mạnh mẽ? Và sau khi thoát khỏi hàm tử thần, họ sẽ làm gì? Bỏ cuộc hay trở thành kẻ đi săn thông minh hơn? Hãy cùng chứng kiến một bài học sinh tồn, nơi sự kiên nhẫn chính là vũ khí tối thượng. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn của châu Phi. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống vùng đất nứt nẻ, biến những hòn đá thành chảo lửa và khiến không khí bắt đầu rung lên vì nóng. Trên một gò đất cao, 5 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta,
lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn. Một cuộc đấu tranh không hồi kết để sinh tồn. Họ là một gia đình, một bộ tộc nhỏ bé, gắn kết với nhau bằng huyết thống và bằng chính cuộc đấu tranh sinh tồn hàng ngày. Họ đi dọc theo một con đường mòn mờ nhạt, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật thường đi qua. Đôi mắt họ không ngừng quét khắp nơi, cảnh giác với mọi tiếng động, mọi bóng dâm đáng ngờ, bởi họ biết rằng trên thảo nguyên này, họ vừa là kẻ đi săn, vừa có thể trở thành con mồi bất cứ lúc nào. Sau một chặng đường dài, họ đến một con suối quen thuộc. Dòng nước mát lạnh là một món quà quý giá giữa cái nóng như thiêu đốt. Họ vụt mặt xuống uống, để dòng nước trong lành xua tan đi cơn khát và sự mệt mỏi. Sau khi đã uống no nước, họ ngồi nghỉ mệt trên bờ một lúc. Bóng cây còi cọc ven suối mang lại một chút bóng dâm hiếm hoi. Nhưng họ không thể nghỉ ngơi lâu. Cơn đói vẫn còn đó, thôi thúc họ phải đi tiếp. Họ đứng dậy, nhìn nhau, rồi lại quay lại thảo nguyên để tiếp tục cuộc hành trình đi tìm kiếm thức ăn của mình. Họ đi được một đoạn khá xa, mặt trời đã lên cao, cái nóng trở nên oi bức. Bất ngờ, mặt đất dưới chân họ bắt đầu rung nhẹ. Từ phía xa, hai bóng đen khổng lồ đang tiến lại, tiếng phì phì giận dữ và tiếng móng guốc nện xuống đất khô khốc ngày một lớn. Đó là hai con trâu rừng cổ đại to lớn, với cặp sừng cong vút và đôi mắt đỏ ngầu. Lãnh thổ của chúng đã bị xâm phạm và chúng không hề khoan dung. Không một lời cảnh báo, chúng cúi đầu và lao đến tấn công 5 người. 5 người liền quay đầu bỏ chạy. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. Hai con trâu rừng hung dữ đuổi theo ngay phía sau. Tiếng gầm của chúng vang vọng khắp thảo nguyên. 5 người chạy thục mạng, tiếng tim đập thình thịch trong lồng ngực, hơi thở gấp gáp. Họ không dám ngoảnh lại, chỉ biết cắm đầu chạy về phía trước. Sau khi chạy trốn được một đoạn khá xa, người trưởng nhóm nhìn thấy một bụi rậm lớn và tùm ở phía trước. Anh ta ra hiệu, và cả 5 người liền lao vào, chúi sâu vào trong bụi rậm, nín thở, không dám phát ra một tiếng động. Hai con trâu rừng chạy qua, chúng dừng lại, đánh hơi và nhìn quanh quất. Không tìm thấy dấu vết của những kẻ xâm phạm, sau một lúc gầm gừ tức giận, chúng liền bỏ đi, tiếp tục công việc của mình. 5 người nấp trong bụi rậm, nghe ngóng cho đến khi tiếng chân của hai con trâu đã xa dần. Họ thở phào nhẹ nhõm, cả người mềm nhũn ra vì kiệt sức và sợ hãi. Họ đã thoát chết trong gang tấc. Sau một lúc nghỉ ngơi, cơn đói lại quay trở lại, cồn cào và dữ dội hơn. Họ biết mình không thể ở đây mãi. Họ lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn của mình, nhưng lần này họ cẩn trọng hơn gấp bội. 5 người đi một đoạn xa thì người đi đầu trong nhóm, người có đôi mắt tinh anh nhất, phát hiện ra rất nhiều dấu chân trên nền đất ẩm. Đó là những dấu chân nhỏ, tròn của một loài động vật ăn thịt nhanh nhẹn nào đó. Một tia hy vọng lóe lên. Họ quyết định sẽ không đi tìm kiếm một cách vô định nữa. Người trưởng nhóm ra hiệu và họ quyết định ôm cây đợi thỏ. Họ tìm một bụi cây rậm rạp gần đó, nơi có tầm nhìn tốt ra khu vực có nhiều dấu chân, và lấp vào đó, kiên nhẫn chờ đợi con mồi xuất hiện. Thời gian trôi đi chậm chạp. Cái nóng của buổi trưa khiến họ mệt mỏi, nhưng không ai dám lơ là. Và rồi, sự kiên nhẫn của họ đã được đền đáp. Từ trong một lùm cây khác, một con mèo rừng hoang dã đã xuất hiện. Nó có bộ lông vằn tuyệt đẹp, dáng đi uyển chuyển nhưng đầy cảnh giác. 5 người ra hiệu cho nhau. Khi con mèo đi vào đúng tầm, họ đồng loạt lao ra. Con mèo giật mình, nó rít lên một tiếng và bỏ chạy. 5 người liền đuổi theo. Lần này, họ không còn là con mồi, họ là những kẻ đi săn. Họ tản ra, tạo thành một vòng vây, dồn con mèo vào một góc không có lối thoát. Sau một lúc vây đuổi, con mèo dù nhanh nhẹn nhưng cũng không thể thoát khỏi vòng vây của 5 người. Nó bị bắt. Niềm vui chiến thắng hiện rõ trên khuôn mặt của cả 5 người. Cuối cùng, họ đã có thức ăn. Người trưởng nhóm phân công công việc.
Hai người được giao nhiệm vụ đi tìm những cành củi khô, trong khi ba người còn lại ở lại làm thịt con mèo. Một công việc đòi hỏi sự khéo léo. Một lúc sau, hai người kia quay về với những bó củi lớn. Ngọn lửa được nhóm lên, bùng cháy rực rỡ giữa thảo nguyên, một biểu tượng của sự ấm áp, an toàn và văn minh. Những miếng thịt mèo tươi ngon được đặt trực tiếp lên những hòn than hồng rực. Tiếng mỡ cháy xèo xèo và mùi thịt nướng thơm lừng bắt đầu lan tỏa, một mùi hương hấp dẫn không thể cưỡng lại. Khi thịt đã chín, 5 người ngồi quây quần bên đống lửa. Họ chia nhau những miếng thịt nóng hổi và ăn một cách ngon lành. Những tiếng cười nói vui vẻ lại vang lên, xua tan đi sự mệt mỏi và sợ hãi của một ngày dài. Đối với họ, hạnh phúc đôi khi chỉ đơn giản là một bữa ăn no sau một cuộc đi săn thành công, là được ngồi bên nhau an toàn khi màn đêm buông xuống.